Không có hung mới Quy được. định của anh Linh này là phải hung. Phải hung. Dạ thôi được rồi chú. Vậy con đồng ý hẹn hò để làm gì? Dạ cái đó từ từ. Không có được. Bây giờ á, giữa cái không bấm với lại hung con chọn cái nào? Dạ không bấm. Em tên là Đặng Thị Nhị. Năm nay em 24 tuổi. Hiện tại thì em đang làm giáo viên mầm non tại thành phố Hồ Chí Minh ạ. Em đến từ Long An. Chào mọi người, chào anh Quỳnh Linh, chào chị Cát Tường, chào bạn bên kia. Mình tên là Vũ, mình cũng đến từ Long An. Hiện em đang làm nhân viên văn phòng. Vũ bao nhiêu tuổi? Dạ, năm nay em 25 tuổi chị. Nhị là 24 đúng không? 24. Nhị con quê Long An, con quê chỗ nào nhỉ? Con ở Cần Duộc, ở Tân Tập á chú. Em Dạ, ở đâu? em ở Đức Hòa. Đức Hòa. Cũng chung tỉnh Long An như Đức Hòa, Cần Duộc, cách xa nhau khoảng 40 km. Em làm cái công việc đi làm cô giáo giữ trẻ đúng không? Dạ đúng rồi. Bao lâu rồi? Dạ năm nay cũng là năm thứ tư rồi. Là kinh nghiệm dữ lắm này, khéo lắm nè, chăm sóc người khác rất tốt đúng không? Mình giới thiệu một xíu về điểm mạnh điểm yếu của mình để cho bạn trai bên kia nghe luôn. Mọi người mà khi gặp em thì hay nhận xét là em hiền, chịu khó, siêng năng. Với lại em thấy mình là một người sống có trách nhiệm. Em cũng biết nấu ăn. Dạ em cũng biết chơi một số môn thể thao như là nhảy dây, đi bộ, đi xe đạp. Trời ơi. Bạn trai biết chơi thể thao gì không? Dạ biết chị, em biết chơi cầu lông chị. Biết đi bộ không? Dạ em chạy được luôn. Theo bạn thì mà làm sao để hợp với bạn? Dạ thì tôn trọng nhau, chia sẻ, quan tâm nhau, hiểu được nỗi khổ của mỗi người. Cái khó của bạn là cái gì? Ví dụ mình hẹn rồi mình có chuyện quan trọng hơn thì bạn cũng phải hiểu thông cảm cho mình chứ. Ngoại hình chiều cao gì có yêu cầu gì không? Cao 1m55 trở lên, em thích tóc dài. Tóc dài. Đặc biệt là nụ cười phải đẹp. Thế nào là nụ cười đẹp? Cười thấy có duyên đẹp là đẹp hơn. Bạn làm gì để cho người bạn gái của mình được vui? Bạn nói thử nghe coi. Nói chung là em cũng khá là lãng mạn. Mình đi biển, ngắm biển, rồi đốt nến hoặc ví dụ vậy chị. Đốt nến ngoài biển ha? Dễ gì trái? Dạ không, mình đốt trên cát chứ anh. Được không? Dạ đốt được anh. Bạn nữ có đặt ra cái chuẩn người bạn trai mình cần tìm là người như thế nào không? Mẫu người bạn trai của em là cao trên 1m65, nhìn hiền, Em dư anh. Dư rồi. nói chuyện có duyên tí xíu, Hiền, bên đây hiền lắm. Đây có duyên, đẹp trai. tính chắn. Cũng hơi yếu yếu một chút ha. Có ai nói bạn vậy không? Dạ có ý chí. Chín Ý chí. chắn. Có chí chứ Có không có chí ý, rồi. có ý, có chí luôn. Nếu được thì phải biết chơi một môn thể thao. Chơi gì đó cầu lông gì rồi kìa. Với đi bộ nữa là hai. Biết chơi banh đũa nữa. Bắn bi búng thun đó anh. Bắn bi bóng thun nữa. Rồi, cái điểm gì mình không thích? Con trai nóng tính, gia trưởng, hút thuốc, rượu chè bê bối, ở dơ. Có không? Có không? Dạ không. Sao bên đây người ta đầy đủ tiêu chuẩn hết trơn. Trời ơi, cái này dựa sao mà té nổi. Rồi mặt dễ thương quá ha. Ba Dạ ai người cũng nói dựa em vậy chị. Đỡ tốn tiền mua gấu bông. Mà nè, có hút thuốc, có Không, rượu em chè hút bê đâu. bối gì không? Em không hút thuốc. Nói chung là bia rượu thì cũng có chút chút. Mà có bê bối không? Dạ không. Biết quá vậy, sao tôi nghi quá à. Dạ có chị, thấy vậy thôi chứ bên trong nó 100% vậy. Hả? Sao biết men 100%? Dạ thì thử thì biết chị. Mình có tật xấu gì không? Có cái bệnh lâu lâu cũng hay quên, cái giọng hơi giống gái hơn cũng. Đúng rồi, không thấy chưa? không Tôi đâu có nói quan đâu. không có hát được. Này hít đất nổi không? Dạ chắc cũng nổi một cái hai cái gì. Cái gì có một cái hai cái, vậy 5 cái nổi không? Lâu lâu bỏ. Không có bỏ, giờ làm 5 cái đi rồi tôi gả vợ tôi khỏi hỏi nữa. 5 cái đúng không quý vị? Rồi. Bây giờ yếu quá sao mà lấy vợ được? Có gì em đợi em lên nha. Đỡ gì anh đỡ nổi đâu anh đỡ. Một, trời ơi cũng ăn gian dữ. 2, Rồi đi cúi đầu 3, cùng lúc mặt. đó 4, ụp xuống luôn. 5, trời ơi như lượng sống vậy đó. Người ta hít đất ta lên đều vậy nè. Ổng lượng lên như nè. Lượng gì nó nặng quá nó muốn túi đầu dưới không à. Trời ơi rồi coi như xông hơi luôn vậy ha. Chị ơi, chị làm khó em quá. Nãy giờ chắc chửi trong bụng chửi lâm thầm bà Mai này. Còn nữa bắt nhỏ tội nghiệp nhỏ. Đúng không? Dạ không có chị, em hiền đâu có gì. Chị dễ thương không? Dạ dễ thương. Được rồi, cảm ơn em. Thôi đừng ép bạn trai nữa. Hôm qua bắt đàn gái nhảy dây giờ đó. Dễ thương lắm em. Trời ơi khỏe lắm. Người này là em trong nhà chuyện nặng để ảnh lo hết. Đất 5 cái. Đàn gái nhảy dây được 5 cái không? Dạ hơn nữa chú. Anh này dễ thương lắm. Nói chung hai người đứng nhau cũng cỡ 9-10 đó. 9 số 10. Thằng trai đẹp trai lắm nha. Trai. Chắc chắn Xứng không. con, xứng. Chú thấy xứng đó. Mặt hai người có nét giống nhau luôn á. Dân miền Tây ai cũng dễ thương hết trơn á. Con có tật xấu gì không? Con hơi kỹ tính, hay càm ràm. Cầm ràm, ông khó chịu lắm, con bỏ bớt cái đi ha. Còn tật xấu gì nữa? Con hay thức khuya. Thức khuya không có tốt, thức khuya ốm nữa đó nha con. Dạ. Con gái thức khuya vậy da mặt không có đẹp. Đúng rồi, không có đẹp. Hay buồn, hay giận. Được rồi. Bạn Rồi gái bây bên giờ kia mình hỏi người thân đi. Hôm nay em có đi với ai không? Dạ em có đi với bạn thân với lại em họ của em. Xin chào hai chào chị em. MC dễ thương và quý khán giả.
Em là Thị Linh, em họ của chị. Em thấy anh thì mập mạp cũng mẻo, dễ thương. Được á chị. Em thấy được hả? Dạ. Cảm ơn em. Bạn trai đi với ai? Dạ hôm nay em đi với bác em, với cô, với lại bạn thân của em. Bác đi ha. Rồi. Xin chào hai MC. Cũng chào con ha. Vũ á là rất là hiền, thật sự là nó Vũ là con một. Ví dụ cô muốn hỏi thật nè, nếu mà sau này mà tụi con mà có đến với nhau được á, con có chấp nhận làm dâu hay không? Dạ nếu mà tình cảm của con thật sự có với bạn thì con nghĩ con sẽ về với cô. Tại vì cô thấy con cũng xinh gái, cũng dễ Cảm ơn thương. cô. Thì Vũ của cô thì cũng không phải là câu khen gì, mà đó là một đứa cháu cũng là dễ thương mà rất là hiền. Thì đang có công việc làm tại thành phố Hồ Chí Minh, nhưng mà quê gốc là Long An, còn bố mẹ chỉ có một mình Vũ thôi. Thành ra thì cô cũng ngại. Thí dụ như sau này mà có nhiều cô bé đến mà thí dụ không có chịu dứt khoát là Vũ cũng đường cùng cuối cùng là Vũ cũng phải về quê, tại vì phải chăm sóc ông bà, tại vì ruộng nương của ông bà với cũng để lại. Thành ra là cô cũng hỏi thẳng con là như vậy. Cô cũng mong rằng hai đứa thì cũng làm quen với nhau bước đầu. Sau đó thì tụi con cũng một Long An thì cô cũng nghĩ là mấy chục cây thì cũng không thành vấn đề. Mà cô nhìn con thì cũng có nét rất là hiền, điều đó cô cũng mừng trong bụng lắm ạ. Dạ. Cảm ơn. Cảm ơn cô. Dạ. Đức quà cho ngon lắm ha. Ngon lắm Con nha. ba gãy cánh đó anh. Vấn đề quan trọng là gặp Hai mặt đứa thôi, nhau, gặp nhau thôi. cảm nhận như thế nào rồi mới biết ha. Có về quê hay không, chuyện đó chuyện nhỏ, yêu là tới đâu cũng đi đúng không em? Đi á. Rồi bây giờ cho hai bạn Kéo gặp màn nhau lên. đi. Kéo màn. Con một. Đừng có rung nha con. Anh cảm ơn quà. Con nãy giờ ngồi rung quá à. Em có món quà tặng. Cảm ơn. Em thấy anh sao? Dạ điều đầu tiên là em thấy anh mập. Không sao, mập thì nếu không thích thì anh có thể ốm được. Dễ thôi. Em thấy anh hiền, dễ thương. Nếu mà sau này mà anh có tình cảm với một ai đó thì anh có sẵn sàng đợi cho người ta vì một lý do gì đó mà của người ta không? Tình cảm mình đã đủ rồi đó, thì anh nghĩ là cái vấn đề đó không thành vấn đề. Em muốn hỏi là anh có hay đi tập thể dục không? Lúc trước thì anh hay chơi đi đánh cầu lông lắm. Giờ thì cũng đi làm công việc nhiều á. Giờ cầu lông đánh anh. Không, hít đất 5 cái đó em được mà. Dạ. Dạ nếu mà anh rảnh thì em với anh hẹn nhau đi đánh cầu lông hoặc là đi tập thể dục. Tại vì em cũng rất là thích tập thể dục. Dạ hết rồi. Sao đấy? Nhiêu đó mà hết. Hỏi Rồi rồi hẹn hò sao? Dạ, thì nãy bạn nói rủ hẹn đi đánh cầu lông rồi anh. Trời ơi. Anh có biết chạy xe đạp không? Thôi. Dạ. Anh có biết thích đạp mà anh không có sức. Đề xuất đó, đề xuất lãng mạn đó. Tại vì em rất là thích đi xe đạp. Nếu có thể thì anh có thể chở em đi lòng vòng thành phố cũng được. Dạ cũng được. Nổi không anh? Dạ không nổi thì bạn chở em. Không có bỏ đi cưng nha. Em cảm nhận bạn trai như thế nào? Anh hiền, Quá hiền luôn. dễ thương, Quá dễ thương. vui vẻ. Quá vui vẻ. Dạ. Thấy có thể tiến xa hơn được không? Quá có thể. Ưng cái bụng không? Dạ có điều hơi mập. Cái bụng hơi mập. Dạ nãy anh nói rồi, anh ốm được mà em yên tâm. Ừ. Rồi, để tay vào nút bấm. Mời đóng phim được không? Dạ được anh. Dây bùa kiểm. Phải chấm thêm cái một rùi nữa. Đây là giờ phút quan trọng. Bao nhiêu người đang theo dõi chương trình, đang chứng kiến của mình ngay tại đây. 1. Suy nghĩ thật kỹ nhé. 2. 3. Hết thời gian. Có rồi. Bao cái nút của ta luôn rồi. Bấm dở cái nút ra luôn rồi. Còn hai bạn nha, dễ thương lắm. Nắm tay nhau nào. Dễ thương quá gì đâu. Không, Dạ. không có hung mới Quy được. định của anh Linh này là phải hung. Phải rồi. hung. Dạ thôi được rồi chú. Vì con đồng ý hẹn hò để làm gì? Dạ cái đó từ từ. Không có được. Bây giờ á, giữa cái không bấm với lại hung con chọn cái nào? Dạ không bấm. Ở trên đây gặp cũng chưa nói được cái gì hết nên là Quan điểm con vậy là sai. Sai rồi. Bất kỳ ai lên đây họ đều hướng tới một cái điều tốt đẹp, hướng tới hạnh phúc sao? Mình đã đồng ý chấp nhận bấm nút rồi, nếu con quan điểm như thế là sai. Con nói như vậy sẽ làm buồn lòng người đối diện con à.
Đấy, một cô giáo mình phải nói thế nào để cho người đối diện ta vui chứ con. Nào, đây là một thủ tục. Tính gia trưởng không chung thủy. Em rất thích nuôi chó với mèo. Nếu mà người đó không đồng ý nuôi chó với mèo thì em sợ là... Ủa vậy em yêu chó mèo hơn người đó hả? Dạ anh ơi, chó với mèo là một phạm trù riêng, mình không thể so sánh với nhau được. Đúng rồi, nhưng mà nó khó cái này nè, nói như vậy cũng không được. Bây giờ thí dụ giờ mình đang yêu người này, người ta không thích chó mèo, thế nào cũng có sự tranh cãi với nhau giữa chó với mèo, em chọn ai? Có khi em chọn chó với mèo trước Đó, cái đó mới là căng đó. Chào chị, chào các bạn. Em tự giới thiệu về mình. Dạ, em tên là Hoàng Trần Phương Vi, năm nay em 27 tuổi. Hiện em đang công tác tại bộ phận chăm sóc khách hàng của bệnh viện ạ. Được á, bộ phận này là tốt lắm á, chăm sóc khách hàng bao giờ cũng dễ thương cả. Còn bạn, tên gì, nghề nghiệp? Dạ, lời đầu tiên cho em xin gửi lời chào đến quý khán giả cùng hai vị MC dí dỏm và dễ thương của chương trình Bạn Muốn Hẹn Hò. Tên là gì? Dạ, em tên là Nguyễn Văn Út ạ. Nguyễn Văn Út. Dạ. Ở trong nhà thứ mấy? Dạ, em Út luôn. Út luôn? Dạ. Hay vậy ta? Út nghề nghiệp làm gì Út? Dạ, công việc của em nghề chính là cắt tóc, còn phụ là làm MC ạ. Hôm nay mặc cái quần đẹp quá nha. Quê Út ở đâu Út? Dạ, quê ở An Giang chị. Hồi nãy chị chưa hỏi quê Vi ở đâu hả? Dạ, nhà em thành phố ạ. Ở thành phố luôn. Ủa Út cắt tóc hay là chủ tiệm cắt tóc? Dạ, em chủ salon luôn chị. Làm cả nam cả nữ chị. Làm nghề này lâu chưa? Chắc cũng được gần 10 năm ạ. Wow, 10 năm là tay nghề dữ dằn lắm đó nha. Dữ lắm, cắt cái đầu dữ lắm. Dạ, Nhìn cái đầu biết tay nghề liền. Lý do tại sao hôm nay ngồi ở trên cái ghế này? không phải là không có anh. Nhưng mà đôi khi là do công việc của em là cái thời gian nó không có nhất định. Ủa thời gian không nhất định là sao bạn? Dạ thì chị cũng biết là cái nghề tóc với lại cái nghề MC thì cái thời gian nó lại vô chừng á. Cắt tóc thường thường là cái ngày thứ bảy, chủ nhật tiệm mình làm mới có khách. Còn những bạn nữ mà em quen thường trước đây là do công việc của họ làm những cái công việc giờ hành chánh, cho nên là những ngày cuối tuần là em không thể dành cho họ. Thế rồi vậy bên kia làm có hành chánh không? Dạ, em làm giờ hành chánh ạ. Rồi, vậy là chiều tối thứ bảy chủ nhật là nghỉ. Căng nha. Dạ. Đúng không? Mình có những ưu điểm gì mình có thể giới thiệu? Em chỉ có là chăm sóc những người mình thân yêu nhiều hơn, kỹ càng hơn. Rồi khuyết điểm? Em hơi lạnh lùng. Nhiều người tiếp xúc ban đầu với em nói là mày khó gần quá à. Nhưng mà sau đó tiếp xúc lâu nói con này nó khùng. Lúc đầu phải giữ cái nghiêm nghị của mình, chứ không thôi là người ta là nghĩ mình Đâu quánh dễ giá dãi mình quá. Nhưng cái đó là cố giữ thôi phải không? Dạ. Chứ thật ra bản chất là dễ dãi. Không khùng thôi chị, chứ không khùng là sao? Chẳng hạn như gọi là lên cơn sảng lâu lâu có vấn đề gì quá cái em hay càm ràm, em hay lồng lộn lên, cái tự nhiên kiếm một góc nào đó ngồi khóc xong cái hết đi ra làm tiếp hết. Nghe là mưa nắng thất thường chút thôi. Bên kia nghe bên đây vậy có sợ không bạn? Dạ không chị, theo em thấy thì cái vấn đề mà hay nổi khùng bất chợt với lại là hay khóc thì có lẽ cũng hơi giống em ạ. Trời đất ơi. Bạn Út có sở trường như thế nào? Dạ thì công việc của em thì làm MC, chắc chắn thì cũng biết hát đôi chút. Thôi làm khúc đi. Vừa làm MC mình giới thiệu mình hát luôn rồi. Và sau đây xin mời tất cả quý vị chúng ta cùng đến với ca khúc của nhạc sĩ Phạm Minh Tuấn và mang tựa đề là Lối Nhỏ Vào Đời. Đời em là câu hát ru, đời em là sáo diều vi vu, đời em là tình yêu rực cháy, anh đã cho em mùa xuân này. Ủa sao người ta hát thấy mặt bạn buồn vậy? Im lặng để mình có thể hiểu được giai điệu và cảm nhận được giai điệu. Đang lắng nghe là cảm Đúng rồi, nhận. im lặng để chiêm nghiệm. Nhưng có cảm nhận sâu sắc ở phía sau cái giọng hát đó tiềm ẩn bên trong cái điều gì không? Em nghĩ anh phía bên kia màn hiền lành. Siêu nữa tôi qua tôi coi. Chắc hiền anh nhỉ? Chắc hiền. Trời ơi dễ thương quá. Dễ thương không anh? Dạ có quà tặng anh ạ. Cố nghiêm. Qua có quà liền hay quá ta. Cảm ơn em nhiều. Em đi kiếm dữ lắm mới ra được. Anh nghĩ rằng người dân miền Tây cũng thật thà chất phác, chịu khó thương, chịu khó ha. Đặc biệt là đàn ông miền Tây cũng chung thủy lắm nha em nha. Dạ. Em cần có hiếu với lại ba mẹ nữa. Tại vì nếu như người đàn ông mà có hiếu với ba mẹ của mình, chứng tỏ là người đó yêu thương gia đình và có thể yêu mến được ba mẹ mình như vậy. Cái này rất là hay. Nhưng mà những gì em không thích ở người đàn ông? Gia trưởng quá. Anh ơi, anh cho em hỏi là anh là con út, anh có được cưng chiều ở trong nhà không anh? Nói chung là nhất chuồng đó em. Vậy có bao giờ anh có làm việc nhà không ạ? Anh biết làm việc nhà từ lúc còn nhỏ rồi. Vậy có thể san sẻ được với em được. Em không biết Nói chung là từ nhà, nấu cơm, giặt đồ, lau nhà, nói chung làm tất cả hết. Như vậy cũng ổn rồi đấy. Được. Rồi bây giờ em nói đi, em không thích gì ở người phụ nữ nào? Có tính thì ghen quá. Nhưng mà vấn đề là bạn có làm gì để cho người ta ghen hay không? Dạ không chị, đôi khi bạn bè có nhận xét em là người đào hoa. Đào hoa của em là em quen nhiều người, nhưng mà mỗi lần quen chỉ một người thôi, khi chia tay người này em quen người khác.
Đó giờ quen bao nhiêu người rồi? Chính thức hay không chính thức anh? Trời ơi, thôi giờ chính thức đi. Không chính thức chắc là nhiều lắm mà. 50. Đâu tới với chị 8-9 người. Đúng vậy đó hả? Anh này đó giờ thật tình nè, lên đây dám nói nhiều chứ thường thường ai cũng ém hàng. Dạ có sao em nói vậy thôi chị. Em có bao nhiêu mối tình rồi? 3. Lần cuối cùng là bao lâu? Cách đây 1 năm rồi chị. Lý do chia tay? Người đó không có chung thủy. Điều gì em không thích nhất ở người đàn ông? Tính gia trưởng, không chung thủy. Em rất thích nuôi chó với mèo. Nếu mà người đó không đồng ý nuôi chó với mèo thì em sợ là... Ủa vậy em yêu chó mèo hơn người đó hả? Dạ anh ơi, chó với mèo là một phạm trù riêng, mình không thể so sánh với nhau được. Dạ đúng rồi anh. Nhưng mà nó khó cái này nè, nói như vậy cũng không được. Bây giờ thí dụ giờ mình đang yêu người này, người ta không thích chó mèo, thế nào cũng có sự tranh cãi với nhau giữa chó với mèo, em chọn ai? Có khi em chọn chó với mèo trước. Đó, cái đó mới là căng đó. Giờ hỏi Út nữa, Út thích chó mèo không? Tuổi thì em là tuổi con chuột. Ủa là sao em nuôi chuột hả? Dạ không, em tuổi con chuột. À chị tưởng nói em nuôi chuột, rồi bên đây nuôi chó với mèo. Này cũng hài hước. Fashion quá ha. Fashion hài hước dễ thương. Em thích cái người phụ nữ như thế nào về ngoại hình? Cũng rất là thích đẹp. Bạn này thẳng thắn quá ha. Dạ. Được. Chiều cao thì có thể tầm 1m55 tới 60. Nước da hơi trắng tí xíu, tóc dài. Còn cái vấn đề thì tóc tai thì em làm nghề tóc mà thì cứ em cho xả láng luôn. Muốn màu gì em quánh màu đó. Bây giờ không có tóc thì sao? Chà căng rồi nha. Thấy là một nè, ra chợ mua cái đầu tóc nó còn thiệt giống hơn thiệt luôn nữa. Em có tật xấu gì không? Biết nhậu, hút thuốc. Em uống bao nhiêu? Dạ, nếu mà Ken em có thể em uống được 1 két á. Hả? Dạ cái đó tùy theo phong độ thôi, giống như đá bóng thôi. Phong độ là nhất thời. Dạ đẳng cấp mới là mãi mãi. Đúng rồi. Chị mới là đẳng cấp nè, em chỉ là phong độ thôi cưng. Của chị bao nhiêu? Em kết thì chị kết rưỡi. Vậy đó hả? Bạn này hay khóc mình, em có khi nào khóc chưa? Em nhớ cái lúc nhỏ là em có khóc, là khóc ở bụi cây. Gia đình của em lúc đó nó cũng khó khăn. Em đi học ở nhà không có tiền. Em ngồi gốc cây em khóc, xong rồi có bà ở hàng xóm. Bà rất là thương, bà nói sao con khóc? Rồi giống bà Tiên quá vậy. Giống như bà Bụt. Dạ con đi học con không có tiền. Thôi nè bà năm cho con 50 nè. Cũng từ cái vấn đề đó mà sau này em học được rất nhiều điều, em quý hơn được cái cuộc sống của mình. Nói chung đây là con người cũng rất là tình cảm, hài hước. Rất thẳng thắn. Ok. Hài hước. Hôm nay em đi với ai? Dạ em đi với bạn của em ạ. Xin chào Quyền Linh và chị Cát Tường ạ. Rồi chào em. Em cảm nhận người đối diện của bạn em thế nào? Thấy có hợp lý không? Dạ thì em thấy bạn gái này cũng được, có nhiều điểm giống với bạn em. Là ví dụ như bạn gái này thích nuôi chó nuôi mèo, là bạn em không ăn thịt chó thịt mèo. Hai người thấy cũng hợp được điểm rồi đó. Ăn là mệt lắm. Còn hồi nãy bạn em nói là cái quan điểm mà tóc tai, cái chuyện đó em không quan trọng. Ví dụ như mình thấy được là từ từ về người ta sẽ thay đổi, mình thương là cái gì cũng được hết anh. Đừng có nói mà tóc dài tóc ngắn gì hết trơn. Đúng rồi, quan điểm em đúng. Đúng, chính xác. Tóc tai đâu quan trọng là cái tâm hồn thôi. Em nói em thích tóc dài mà em đâu có nói em ghét thấy tóc dài rồi nói vậy sau này lỡ ra đường thấy tóc dài cái phụ tóc ngắn sao anh? Đúng rồi. Hay. Em hay. Thấy da trắng cái nó phụ da đen nữa. Thấy bạn em hơi bị được đấy. Bạn gái có đi với người thân không? Dạ có em đi chung với lại bạn thân em ạ. Thân ai nấy to quá. Tình hình sao nãy giờ cười hoài em? Thấy ổn không? Bạn này rất là phong cách, vui tính, có thể gọi là con người suy nghĩ hơi bị nhiều. Bạn em thì rất là chân thành, đối xử với ai cũng chân thành hết. Đã yêu được động vật thì tất nhiên là đối xử với con người cũng vậy. Nếu mà có ý định gì với bạn em thì hy vọng là đối xử bằng cả con tim. Hay. Nhớ nha. Dạ. Đối xử bằng cả con tim nha bạn nha. Ta cho hai đôi trẻ gặp nhau đi, chứ đôi dưới quá xuất sắc rồi. Đôi dưới hơi bị được á. Rồi chúng ta kéo màn lên. Nào chúng ta sẽ có 2 phút để tìm hiểu nhau. Bắt đầu đi bạn. Dạ. Đầu tiên anh có món quà anh dành tặng cho em. Đồ body dữ quá. Dạ rồi em cảm ơn anh. Em cũng có quà tặng anh ạ. Rồi anh cảm ơn em nhiều. Anh có ghen không? Đối với anh thì nói chung nó cũng có một chút ghen, nhưng mà cái gì đó thì mình phải có một sự rõ ràng. Ví dụ như em có thể em hẹn một bạn trai đi uống nước bình thường, nhưng mà em có thể em nói anh 1 tiếng. Em thích chó với mèo, anh có ý kiến gì không? Không em, cái đó là cái sở thích của mỗi người. Ví dụ như anh thích bóng đá em có thích không? Không. Hèn chi tôi thấy tặng cái gối gì. Dạ Arsenal. Trời ơi là cái đội bạn hâm mộ đấy hả? Dạ đúng rồi. Ví dụ như bạn nữ là chưa có thích bóng đá, nhưng mà ví dụ như cái gói trước tiên đó là em tặng cho bạn gái. Ví dụ sau này những cái lúc mà bạn gái mệt, bạn gái có thể tựa lưng.
Chị là chị hiểu á, tặng cho em cái gối này nè. Sau này mà có lấy nhau mà tới mùa đá banh á, ở nhà ôm cái gối này ngủ đi, còn ta đi coi cá banh rồi. Đúng không quý vị? Dạ không à, có gì là em chở đi theo luôn à. Em nói chung là em đi đâu là em rất là thích chở bạn gái theo. Cảm nhận bạn gái ngồi trước mặt như thế nào? Cái lúc em ngồi bên kia là em hy vọng là sẽ đẹp cỡ chị Cát Tường thôi, nhưng mà em thấy là vượt hơn rồi đó. Được rồi đó. Em thấy hơn rồi đó. Thấy chưa? Chưa đâu nha, từ từ đi, chưa bấm nút à. Cái người mà mình thích, mình thương là cái lúc nào cũng hơn cái người khác. Đúng mà, nếu đúng chơi dàn ngón tay đi à. Trời ơi. Nè, khối tay gì vậy? Dù dập tôi hả? Rồi, ta hết thời gian. Nào, bây giờ mình suy nghĩ thật kỹ xem tiếng sét ái tình như thế nào. Suy nghĩ kỹ vụ cái gối này rồi không nút nha. Tôi nói đúng á, tin tôi đi. Chúng ta sẽ có 3 tiếng đếm. Chuẩn bị. Dạ. 1 2. Suy nghĩ cho kỹ. Bấm là quyết định. Những cái gì đi đến tương lai không bấm, chúng ta vẫn có thể làm bạn với nhau được. 3. Hết thời gian. Chúc mừng hai bạn. Như vậy chúng ta đã có một chút đồng cảm từ giây phút ban đầu rồi. Bây giờ mình Chưa có thể nắm tay nhau. Đúng rồi, thôi nó coi rồi lâu không à. Không nãy giờ. Này không lanh lắm à. Rồi hôn đi. Hôn mà. Không được. Không được. Em thì dễ. Em thì dễ, trời ơi. Thay mặt chương trình gửi tặng hai bạn nước xịt thơm miệng thảo dược Relax. Đây là những chiếc vé xem phim. Dạ. Chúc các bạn sẽ có thời gian thật lãng mạn bên Nói nhau. chung là từ tốn và đủ nghe. Nói nhanh là cái bản chất rồi, cái gì đâu khó gì về bà mối. Cãi nhau mà nói tôi nói cho bà nghe bà chẳng có gì Đây là đây xem một của em nói thế đấy ạ. Thôi nó nói nhanh thế thôi, chứ bình thường nó nói nhanh hơn. Bình thường nó nói nhanh hơn. Nói nhanh nhưng mà có duyên là được, đúng không? Thằng trai đứng lên coi nè. Cao chứ bộ. Wow, em yên tâm ha, gần gấp đôi em luôn. Được không? À, mối là tôi thấy tôi chịu rồi đó. Chịu rồi ha. Chàng gái dễ thương. Dạ. Em không thích điều gì ở đàn ông? Em không có thích đàn ông hút thuốc ích kỷ nè, rồi không có chia sẻ công việc. Bên đây là có hết rồi, chỉ có hỏi hút thuốc thôi. Em có hút không? Em hút ít ạ. Một ngày bao nhiêu điếu? Tầm hơn 10 điếu. Nhiều, hơi nhiều. Em có tự tin là em có thể cải tạo được cái việc là anh này cai thuốc không? Cái này chắc là phải phun thuốc chính vào ảnh ạ. Dạ, em xin mọi người, em chào anh Quỳnh Linh và chị Hồng Vân, em là Phạm Tiến Đạt, năm 33 tuổi. Đạt nói nhanh quá luôn á. Chị Vân nghe mà chị Vân nghe được chữ Đạt thôi đó. Sao gái tôi là Đạt. 35 tuổi làm nghề gì Đạt? Em là bán bún đậu mắm tôm ạ. Hả? Bán gì? Em bán bún đậu mắm tôm. Bán bún đậu mắm tôm ạ. Ngon rồi nha. Sao em có thích ăn bún đậu mắm tôm không? Em cũng rất là thích ăn bún đậu mắm tôm ạ. Vậy đó hả? Vậy thì qua cái vườn hồng này đó em dói qua em giới thiệu về mình đi. Xin chào anh Quyền Linh, chị Hồng Vân. Em tên là Lê Trần Đặng Thùy Dung ạ. Em năm nay 28 tuổi. Em là phó phòng kế hoạch kinh doanh, phụ trách mảng kinh doanh và marketing. Hiện tại đang sống và làm việc ở Khánh Hòa. Em từ Khánh Hòa vào đây tham gia chương trình hả? Dạ đúng rồi ạ. Rồi Đạt ở đâu Đạt? Em ở Hải Phòng ạ. Em từ Hải Phòng vô đây tham gia chương trình? Dạ vâng. Trời ơi, xa xôi quá ha. Một người Khánh Hòa, một người Hải Phòng đó nha. Đây em đang muốn về Khánh Hòa, em bán mặc hàng đấy anh ạ. Cái đó là suy nghĩ của em trước đó hay là mới đây? Trước đấy rồi ạ. Người hiện tại em đang tìm địa điểm trong đấy mà. À vậy hả? Em mình có địa điểm cho anh mướn không? Một số cung đường ví dụ như Y Gia Xin hoặc là Nguyễn Thuyền Thuật chẳng hạn ạ. Có đại gái cho chúng tôi biết một chút ưu điểm và khuyết điểm thử coi làm sao. Ưu điểm của em là năng động, tự lập, biết nấu ăn ạ. Biết nấu làm bún đậu mắm tôm không? Và bún đậu mắm tôm thì chắc là phải học hỏi thêm từ anh Đạt rồi ạ. Ba mẹ em có nói là nấu ăn như vậy là lấy chồng được rồi đó. Em có điểm yếu không? Dạ điểm yếu có ạ. Em hơi cầu toàn ạ. Em ít có chia sẻ nỗi buồn với người khác ạ. Với hơi nhạy cảm. Những người thân hoặc là những người quen thân với mình mà đôi lúc họ nặng lời quá với mình á, thì lúc đó em sẽ rất là buồn, và có thể là buồn cả ngày luôn. Điểm mạnh điểm yếu thế nào? Em điểm mạnh yếu em là chắc là khi lắng nghe mọi người, ai giờ gì em cũng làm đấy. Còn điểm yếu? Điểm yếu em ở bẩn, không biết nấu ăn. Ủa không biết nấu ăn hả? Em chỉ vào làm bún đậu chứ bún ăn là hàng ngày em không biết nấu. Làm bún đậu là chỉ có mua bún với đậu về thôi đúng không? Vâng. Mắm tôm mua về luôn, có làm không? Có. Em có biết làm thịt, giờ biết là mắm tôm pha mắm, nhưng mà giờ nấu cơm hàng ngày này em không. Có hay làm tổn thương người khác không? Em không ạ, em nhẹ nhàng lắm ạ, không làm đâu. Dạ, mỗi lần em tức lên em làm cái gì Đạt? Em chưa tức bao giờ. Sao lại chưa tức bao giờ?
được. Dạ không, như ai mà làm em tức thì em kệ em về, hôm sau mẹ quên hết rồi ạ. Nhìn có vẻ hơi yếu đuối chút xíu á. Có khi nào em khóc mình không Đạt? Có một lần ạ. Có một lần hả? Tại sao em khóc? Mối tình đầu của em là em chia tay em khóc rồi. Cũng khoảng hơn tuần ạ. Luôn quá vậy, khóc một tuần lễ luôn hả em? Có mấy mối tình sao không? Không. Bao lâu rồi? Tầm lúc 10 năm. thế. Còn em sao cưng? Em cũng có tìm hiểu qua vài người, nhưng mà bởi vì mới ban đầu gặp thì đã hỏi là lương em làm tháng bao nhiêu, em có làm tăng ca không, và công ty có thanh toán tiền tăng ca cho em không. Lạ gì? Có nghĩa là em mấy mối tình rồi? Dạ hiện tại chính thức là chưa ạ. Đạt ơi Đạt nhớ nha, bên đây quá nhạy cảm nha Đạt. Dạ Đạt vâng phải ạ. hết sức chú ý chuyện đó nha Đạt. Rồi, em muốn tìm một người yêu lý tưởng của em như thế nào? Em muốn bạn gái em là tầm các mét 50, 55. 1 mét thôi cũng được đúng không? Em thích người nhỏ con. Em có một cái mẫu hình lý tưởng nào không? Có. Là ai? Khởi My. Bên kia khởi nghĩa được không? Khởi My. Còn em sao em? Bên đây em sao? Dạ em cần một người tự lập, ngoại hình dễ nhìn, cao hơn em là được ạ. Và đúng giờ, không có ích kỷ, biết chia sẻ các công việc trong gia đình, ví dụ như là nấu ăn hay là dọn dẹp nhà cửa. Em có thể quét nhà, giặt quần áo rồi phụ cho vợ được không? Cái đấy được rồi, bình thường em ở nhà mình vẫn làm mà. Vậy được đó, chia sẻ được á. Chỉ cần là ngoại hình dễ nhìn thôi. Em nghĩ anh bên đó chắc cũng mặt tròn tròn giống em. Em có thích người đàn ông nói nhanh không? Dạ không, nói chung là từ tốn và đủ nghe ạ. Nói nhanh là cái bản chất rồi, cái gì đâu khó gì về bà mối. Cãi nhau mà nói rồi nói cho bà nghe bà chẳng ra con rồi. Đây là do em, đây là em một hộp của em nói thế đấy ạ. Hồi hộp nó nói nhanh thế thôi. Chứ bình thường nó nói nhanh hơn. Nói nhanh nhưng mà có duyên là được, đúng không? Thằng trai đứng lên coi nè. Cao chứ bộ. Wow, em yên tâm ha, gần gấp đôi em luôn. Được không? Mũi là tôi thấy tôi chịu rồi đó. Chịu rồi ha. Chàng gái dễ thương. Dạ. Em không thích điều gì ở đàn ông? Em không có thích đàn ông hút thuốc ích kỷ nè, rồi không có chia sẻ công việc. Bên đây là có hết rồi, chỉ có hỏi hút thuốc thôi. Em có hút thuốc không? Có, em hút ít ạ. Một ngày bao nhiêu điếu? Tầm hơn 10 điếu. Nhiều, hơi nhiều. Em có tự tin là em có thể cải tạo được cái việc là anh này cai thuốc không? Cái này chắc là phải phụ thuộc chính là vào ảnh ạ. Không cần đâu, anh chỉ cần lý do anh cai được ngay mà. Em gái đi với ai? Dạ hôm nay em đi với mẹ ạ. Chào Hồng Vân, chào Huyền Linh. Tôi là mẹ của Thùy Dung. Bữa nay lên đây thì thấy em trai bên này cũng được, vui vẻ, nói chuyện cũng vui vẻ. Hiền đúng không? Hiền. Với cái hút thuốc là không nên bỏ. Đúng rồi, nói đi. Con nhớ sau này con sẽ bỏ. Hút thuốc nên bỏ chứ còn sau bệnh sau này á. Dạ đúng rồi. Cũng xứng. Rồi, cảm ơn đàn gái. Đạt này Đạt đi với ai? Dạ, em đi với bác và cô chú ạ. Xin chào MC Quyền Linh và MC Hồng Vân. Tôi muốn chia sẻ là cho tất cả mọi người cùng hiểu được là tại sao cháu nó 10 năm mà không tìm một mối tình nào khác. Cháu nó rất là rác. Thế rồi là sau này chúng tôi cũng có làm mối cho cháu đấy, để đến quán cà phê để cháu hẹn hò. Nhưng báo cáo với lại hai MC là cháu ngồi cháu đọc có xé giấy. Cháu cứ xé giấy thôi, rồi cuối cùng là cũng không hiền quá. Thế rồi một lần nữa là cũng con ơi sao ở đây là người ta ở trong quán người ta có người trông xe rồi, không phải quay ra nhìn xe nữa, cứ hướng về cái phía xe thôi. Thế rồi cuối cùng là cháu nó rát quá rồi, nó cũng từ từ cái 5 tháng nó trôi đi. Về vấn đề Dung đấy, theo bác là ok. Ok tính vậy đúng không? Để trái tim á. Cháu Đạt thì thực tế là cháu là người có bản lĩnh, tiến thủ, no nắng công việc. Nhưng mà ai muốn la, muốn mắng, muốn chửi gì không có cãi và nhịn được cái điều đó. Sai gì làm đó, làm đến nơi đến chốn. Cháu là cái hướng của cháu là gia đình cháu ở Hải Phòng. Hướng của cháu là muốn lập nghiệp ở Nha Trang. Thì vào đấy tìm. Như vậy thì chúng ta đã nghe góp ý của đàn trai đàn gái rồi. Hai em gặp nhau rồi mình trò chuyện đi ha. Dạ. Mở rào. Đừng có xé giấy nha.
Chào em. Dạ, em chào anh ạ. Em chào em. Anh là Đạt, em không biết là... Anh là Đạt rồi, không biết gọi gì nữa, nói đi. Em không biết, em nghĩ về anh như thế nào, nhưng mà anh nghĩ em là có nghĩa là người phù hợp nhất với anh lúc này. Dạ, em cảm ơn. Anh... Dạ vâng. Anh cũng là có ai. Nói lớn lên, nói lớn lên. Tại sao tặng hoa, nói lớn lên. Anh tặng hoa với Rồi, em cảm ơn anh ạ. Nói đi. Chưa. Tại sao tặng hoa? Có anh bên cạnh đừng có lo, nói đi. Bó hoa này anh mua lúc nào? Hôm qua muốn tặng em. Mua hoa hả? Hôm qua. Sáng nay em sợ đi muộn, tắt đường. Hả? Sao không đợi sáng nay mua? Sao tắt đường sao anh? À gì à? Được rồi. Em thôi, anh thực sự là anh không biết nói những lời ở Hoa Mỹ đâu. Dạ. Anh chỉ anh Ly. Hả? Nè, bún đậu mắm tôm có đem không? Chị nghĩ là có. Hả? thứ nhất là đó, đừng có che mặt. Em ơi. Em ơi. Bạn này á xuống lấy. Đây. Em ơi, em thử muốn đậu mắm tôm của anh em ăn thử xem như ngon không ạ? chị cầm ơi dừng á. Nếu hôi qua có Là có sẵn cái này nữa rồi, em coi cái này là cái gì? Kẹo ạ. Kẹo gì? Sô cô la ạ. À, sô cô la. Ăn mắm tôm xong ăn sô cô la luôn hả? Tôi đâu vui anh ơi. Em nhìn thấy bún đậu mắm tôm thì hấp dẫn á, nhưng mà chắc là để có gì mình thử sau. Tự nhiên rồi. thấy tội nghiệp Đạt hụt Hai đứa nói chuyện sô cô la, còn này để anh lo cho. Đó, em ăn sô cô la đi. Gì vậy? Đi xuống đi. Để tôi. Em mời anh ngồi ạ. Dạ. Em thấy anh là cao ráo, mũm mĩm ạ. Em không có thích kiểu như em gái nắng, em gái mưa hay các kiểu em gái tại dạng giống như vậy ạ. Cái đấy em không có đâu. Nếu có một thang đo để đánh giá một người khác, tiền bạc chẳng hạn, địa vị chẳng hạn á, thì anh theo suy nghĩ của anh sẽ dùng cái thang đó để đánh giá, để Trước đo. giờ anh nghĩ khi anh không đánh giá ai bao giờ cả. Nếu cho dù người ta như thế nào thì mặc kệ người ta, còn đâu mà nếu dù người ta tốt với mình chỉ quan tâm mà tốt với ta mình thôi, mà xấu của ta anh không quan tâm đến. Dạ, đối với anh khi mà đánh giá về người khác thì anh sẽ có cái ví dụ như mức độ hạnh phúc, hay là về tiền bạc, hay về địa vị xã hội, hay sự nghiệp rồi đó chẳng hạn. Hạnh phúc. Em cũng đồng ý kiến với anh. Anh có câu hỏi nào cho em không ạ? Em thấy Dung sao nè? Có giống như người trong mộng của em không? Có. Đâu có giống Khởi My đúng không? Có chứ anh. Có nghe tầm cái đấy gì đó. Có bún giống ngon, bún ngon. Ôi dính miệng kỹ á. Hả? Đâu? Trời ơi. Có không Đạt? Có. Dính gì vậy? Kỹ á. Hả? Trời ơi. Ôi, ở má nữa kìa. Ngon. Đây nữa. Đây nữa. Dính lum rồi. Không, Người để ta mình chứng nhận là bún đậu tôm ngon. Đó ngon là lắm. có tay nghề đó. Bây giờ mình mạnh dạn lên. Dung, theo em thì chừng nào mình bước tới tiến tới hôn nhân? Hỏi. Dung, theo em thì bao giờ mình có thể tiến tới hôn nhân? Tùy vào thời gian tìm hiểu ạ, nhưng mà theo em nghĩ là chắc là 1 năm ạ. Em có chuẩn bị kịp không Đạt? Là được à? Thế là lâu quá chứ không phải nhanh đâu à? À lâu quá hả? Tức là đối với em là bao nhiêu? Theo em 6 tháng hay là mấy tháng? Theo anh Quỳnh Linh là 6 tháng, mà theo em tầm 4-5 tháng là được rồi. Đấy, thì sao em ấy, hôm nay dặn dĩ nha bác ơi. Hôm nay thấy Đạt quá dặn dĩ nha bác. Chứ còn hỏi em muốn trai hay gái? Em thích con gái hơn ạ. hả? Ở bên kia kìa. Gì? Em thích con trai hay con gái? Trai gái thì đều được hết ạ. Còn anh thì thích gì nói luôn. Còn anh thích con gái hơn. Tại sao thích con gái? Con trai bây giờ nó quậy lắm. Cái cảm nhận đầu tiên của em á ở Đạt là em thấy là cái điều gì? Đúng là anh Đạt hơi nhút nhát ạ. Và Quá nhát. có anh hơi bối rối. Phụ nữ mà nói mình nhút nhát, mình chứng minh cho người ta mình có bản lĩnh đàn ông liền. Bước tới. Bước tới. Bước tới. Gì động mình làm gì anh nhỉ? Nắm tay qua cái coi. Nắm tay. Dạ. Không phải bắt tay. Nắm Đây. tay, 2 tay luôn. Đúng rồi. Vô anh. Đúng, nhìn cổ kìa. Rồi. Cảm giác sao nói cổ nghe coi. Nói run. Hả? Nói đi. Em thật sự là lâu lắm mà còn tay phụ nữ lên em cảm giác hơi run run, không biết nói sao. Tức là lâu lắm rồi em không nắm tay phụ nữ hả không?
mà Dung đồng ý để tìm hiểu, hai đứa tìm hiểu, em sẽ là người chủ động hôn Dung hay là em chờ Dung chủ động hôn em? Em chủ động. Đấy là không nhát rồi nha. Lúc sau thời gian em quen lâu rồi em không nhát đâu ạ. Mới đầu quen em hay nhát thôi. À quen lâu rồi. Dung em đồng ý quan điểm đó không Dung? Bây giờ nè, em thấy Dung với em như thế nào, cảm nhận về Dung thế nào, nhìn Dung nói đi. Cảm nhận như thế nào em? Hả? Em không biết mô tả như thế nào. Nhưng mà em thấy Dung có xinh không? Bây giờ hát tặng Dung bài. Bởi vì em thích con gái ở Nha Trang lắm nên em mới muốn là con gái Nha Trang ạ. À lý do? Tại vì em học ở đấy rồi nên là em. Ở giọng nói hay là ở giọng nói ạ, khuôn mặt nữa. Bao nhiêu lâu rồi chưa nắm tay phụ nữ? Hơn 10 năm rồi. Giờ nắm tay thấy sao? Thấy trong người nó làm sao? Nóng ạ. Nóng hả? Em nói đi. Em nghĩ gì về Dung em nói đi Đạt. Ông nói ông đứng xa xa cho ông bản lĩnh đi. Tôi với ông đứng tâm sự nhau đi. Đứng gần nó mới dám nói. Không anh có. đứng gần. Anh không biết nói gì hết. Tình cảm anh nói chung là mới gặp mình không chưa tình cảm với nhau. Anh không quen nói mấy lời đâu. Anh chỉ thật sự là anh không quen nói mấy lời gọi là hoa mỹ ngọt ngào gì đâu. Bình thường anh như khó khăn lắm. Dạ. Nên chỉ thích hành động thôi. Nên lại bảo anh làm thì anh làm thôi. Hứa bỏ thuốc đi Đạt. Thuốc chắc chắn em sẽ bỏ anh ạ. Hứa với cổ đi. Anh hứa với em nếu em được ý kiến anh sẽ bỏ thuốc. Thôi được rồi, hết thời gian. Nút bằng cả trái tim của mình nha các bạn. Chuẩn bị 3 2 1. Hết thời gian. Ủa Dung có bấm không? Như trao đổi thì em cũng chưa có hiểu nhiều về ảnh, thế nên em mới còn chút đắn đo. Hai đứa chính thức hẹn hò với nhau rồi, nắm tay nhau đi. Đặt nụ hôn đầu tiên để chứng minh bằng cả trái tim của mình. Chào xin chào cô và mọi người ạ. Hôn em Dung phát ạ. Hôn em Dung phát ạ. Hôn phát hả trời? Đó. Vừa phải em có ngó qua ngó lại gì luôn? Dạ không. Vậy từ xưa đến giờ em có khi nào em thấy sao xuyến khi có một cái chàng trai nào hay là có rung động với một cái chàng trai nào chưa? Dạ chưa. Ủa sao ngộ vậy ta? Em nghĩ là có ai để ý em không? Em nghĩ là chắc có mà tại em không để ý thôi chị. Mà cảm thấy vậy là bình thường hay là có khi nào mình nghĩ ủa sao mình chưa có bạn trai không ta? Hay là mình phải có bạn trai mới được chứ? Có khi nào mình có những suy nghĩ đó chưa? Dạ cũng có, bây giờ mới suy nghĩ. Bây giờ mới suy nghĩ. Dạ tại hồi lúc trẻ mình làm thôi, với lại môi trường em tiếp xúc nhiều là nam gì em thấy cũng bình thường. Môi trường tiếp xúc nam gì thấy bình thường. Chết cha, có khi nào em có cảm xúc với nam giới không? Dạ có cảm xúc với chị. Chứ đi làm. Rồi, xin chào tất cả chúng ta là đã nhìn thấy ha, trên chương trình hiện tại là đã có hai bạn, một bạn nam và một bạn nữ. Đầu tiên là chúng ta sẽ giới thiệu những cái thông tin cá nhân của mình để cho đối phương có thể nghe thật là rõ nên mình nói lớn lên nha. Dạ. Rồi, chào bạn, bạn tên là gì? Dạ, em tên là Trần Hữu Danh. Danh là năm nay bao nhiêu tuổi nè? Dạ, em sinh năm 82, năm nay 40. 40. Dạ. Hiện tại là mình đang làm công việc gì đâu? Dạ, hiện tại thì em đang làm nhân viên kinh doanh ở thành phố Mỹ Tho. Nhà em thì ngay thành phố Mỹ Tho luôn. Mình đang kinh doanh về cái gì vậy? Đang là kinh doanh về bột nước đó chị. Bột hình như Tòng Mỹ hay Đại Thành gì đó. Dạ. Bột hả? Bồn nước bồn, chị. Cái bồn nước á. Dạ đúng rồi, bồn nước. Hiểu là bồn nước. Dạ, dạ. Rồi vậy là cái đó mình kinh doanh đó là gia đình hay là công ty hay là dạ không, là cái đó của công ty chị. Là em chỉ là, nhưng mà như công ty nó nằm trên thành phố thì em là nhân viên kinh doanh ở tỉnh. Dạ. Vậy là mình làm giờ hành chánh. Dạ đúng rồi chị. Rồi cái ngoài giờ rảnh rỗi ra thì mình sẽ làm cái gì ngoài công việc? Dạ ngoài công việc rảnh rỗi ra thì đi làm về thì cũng ở nhà chơi game hay là cũng cà phê hay nhậu gì với bạn. Trời đất ơi. Lần đầu tiên tôi thấy có một chàng trai lên đầu tiên là kể tôi luôn chơi game rồi cà phê nhậu nữa. Dạ. Nhậu nhiều không? Dạ cũng ít rồi chị. Thì nhân viên kinh doanh mà chị, mà nói không biết nhậu thì ai tin. Mình cũng phải có giao tiếp với bạn bè hay đối tác này kia. Thích bạn này ha, dân miền Tây chất phát thật thà, có sao nói vậy người ơi ha. Rồi vậy điểm mạnh điểm yếu của mình là gì Danh ha? Dạ điểm mạnh của em thì cũng dạng như dễ hòa đồng này kia, cũng là hiền này kia, tiếp thu nhanh đó chị. Còn điểm yếu của em là nói chung là em không biết nấu ăn, thì cũng hơi dở về cái phần đó. Dạ. Không biết nấu ăn nhưng ai nấu thì mình sẽ ăn. Dạ. Còn ví dụ không ai nấu thì em ăn cơm tiệm. Ủa vậy hả? Dạ. Không biết nấu gì luôn hả? Không chị, cũng biết nấu mấy món lặt vặt chị, như mì gói trứng này kia thì vẫn biết làm. Dạ. Ủa vậy rồi cái đợt dịch vừa rồi ai nấu cho ăn? Dạ rồi thì ở chung với mẹ thì hai mẹ con cùng nhau ăn.
Rồi không biết ăn nhưng mà có biết phụ dọn dẹp nhà cửa không? Dạ có chị. Sau này có phụ làm cho vợ không, chứ bắt vợ làm hết là mệt. Dạ phụ chứ chị. Thì Phụ đương ha. nhiên thí dụ như có vợ về thì cũng hai vợ chồng cũng phải là hợp tác nhau mà làm mới xây dựng được chứ. Rồi. Chứ đâu phải là một người làm một người ngồi chơi. Rồi, Dạ. đồng ý. Thì đó là thông tin của bạn Danh ha, coi như là 40 tuổi ở Mỹ Tho đúng không? Dạ. Có hay lên thành phố chơi không? Dạ cũng ít chị. Thí dụ như công ty có kêu họp hội thì mới lên thành phố chứ bình thường cũng ít. Dạ. Rồi giờ có ngại yêu xa không? Thí dụ giờ bạn gái ở thành phố rồi mình có chịu không? Dạ được chị. Tại vì nói chung là tại không có cái lý do gì để mình lên thành phố thôi. Chứ cũng muốn lên thành phố thì từ Mỹ Tho lên thành phố cũng gần. Dạ. Rồi, đồng ý. Rồi, chào em gái, em tên là gì? Dạ em tên là Thanh Phương chị. Nay em được 37 tuổi. 37. Dạ, em làm bên ngành nhà hàng khách sạn. Quê Phương ở đâu? Dạ em ở thành phố. Em ở thành phố luôn chị. Ở thành phố luôn hả? Ở Dạ. quận mấy? Dạ em ở quận Nhất. Ở quận Nhất. Dạ. Rồi, Mỹ Tho lên quận Nhất bao lâu? Mất một thời gian bao lâu biết không? Thì em nghĩ chắc tầm khoảng tiếng rưỡi. Tiếng rưỡi. Mà em chạy hơi chậm chắc cỡ 2 tiếng. Kẹt xe 2 Dạ. tiếng ha, chạy chậm là 2 tiếng. Tuần lên được mấy lần? Dạ nếu Mỹ Tho thì lên đi cũng gần, nói chung là tuần lên chắc cũng cỡ 3-4 lần cũng được. Thôi đi ông ơi, rồi không đi làm hay gì tuần lên 3-4 lần? Thì dạng như làm phải 5 giờ vậy chị, cái lên đây tới 7 giờ cái mình chơi tới 9-10 giờ cái mình chạy dưới cái sáng mình đi làm. Thôi. Tuần lên cho tôi đều đặn, mỗi tuần ví dụ thứ bảy lên đi chơi rồi chủ nhật về, hoặc là sáng Dạ. chủ nhật lên chơi tối về là thấy được rồi. Dạ. Tôi đừng có hứa nhiều quá làm không được. Đi làm có làm thứ bảy không? Nói chung làm nhân viên kinh doanh thì nó cũng bị thoải mái về thời gian á chị. Cũng được chứ sao cũng bị nè. Chứ không có bị gò bó về thời gian. Dạ. Cứ đều đặn tuần lên lần là được rồi. Vậy được không em? Dạ được chị. Tuần lần được không hay làm Dạ, rồi mấy được. lần? Không, tuần lần thôi chị. Tuần lần thôi ha. Ai Dạ. phải đi làm đúng không? Dạ. Rồi công việc của em là em làm sao? Giờ giấc đồ công việc như thế nào? Công việc của em á, thì cũng tùy theo ca chị. Hoặc là ca sáng, bên em thì em làm ca sáng chủ yếu. Tại em làm về ca phó bên buổi sáng. Cho nên thành ra em sẽ có ca sáng nhiều hơn. Rồi. Dạ. Ngành của em thì tiếp xúc với nhiều khách nước ngoài này kia, khách trong nước ngoài, về món ăn phục vụ về món ăn Âu, Á này kia chị. Rồi điểm mạnh điểm yếu của mình là gì nè? Điểm mạnh của em á, thì em hoạt bát với vui vẻ. Còn điểm yếu của em á, là em không biết chạy xe. Không biết gì? Không biết chạy xe. Không biết chạy xe. Rồi bình thường lúc thời gian rảnh rỗi thì mình sẽ làm gì? Em có thể phụ giúp gia đình, mẹ em dọn dẹp này kia, rồi em chăm bà em. Dạ. Là vẫn sống chung với ba mẹ ha? Dạ, sống chung với ba mẹ chứ có bà nữa. Có bà nữa? Dạ. Bà ngoại? Dạ bà ngoại. Bà ngoại năm nay được bao nhiêu tuổi rồi? Dạ 82. Hối chưa? Dạ hối dữ lắm không? Dạ hối. Dạ tuổi này mà có bà trong nhà nữa chắc là hối dữ lắm ha. Dạ. Rồi bây giờ chị, cái đó là những cái thông tin cá nhân thôi. Phương là 37 tuổi, là sinh năm nhiêu? Dạ 85. Sinh năm 85. Dạ. Thấy là trước mắt cơ bản là tuổi tác thì cũng tương đối là phù hợp với nhau, mà tính tình thì chưa biết làm sao, quan điểm tình yêu rồi chưa biết làm sao, giờ mình sẽ tìm hiểu kỹ hơn ha. Dạ. Rồi về tình trường thì Phương trải qua mấy mối tình rồi nè? Dạ em chưa bao giờ. Chưa bao giờ? Dạ chưa. Ồ, rồi lý do tại sao em có khi nào nghĩ là tại sao mình chưa có mối tình nào không? Dạ không, tại vì nói chung là giờ giấc làm việc của em không có được ổn định. Hồi lúc trước em làm ở khách sạn á, đi theo ca này kia, rồi nói chung là đi làm về cũng hơi bị mệt á, về khuya nữa, cho thành ra cũng làm biếng kiếm. Làm biếng kiếm? Dạ. Rồi không lẽ rồi đó là mình làm biếng kiếm nhưng mà có ai kiếm mình không? Không lẽ môi trường đi làm đồ này kia rồi không ai để ý? Nhưng là nói chung là mình đâu vô mình làm chứ mình cũng không có để ý nhiều gì. Tới giờ vô làm hết giờ đi về vậy thôi. Điều gì cũng có thời đi học rồi có thời sinh viên. Đi học lo đi học hả chị? Đi học ra đàng hoàng chứ để thôi, chứ không có bằng cấp đâu được chị. Rồi cũng không lẽ không trong lớp đồ không có ai để ý, không có ngó qua ngó lại gì luôn? Dạ không. Vậy từ xưa đến giờ em có khi nào em thấy sao xuyến khi có một cái chàng trai nào, hay là có rung động với một cái chàng trai nào chưa? Dạ chưa. Ủa sao ngộ vậy ta? Em nghĩ là có ai để ý em không? Em nghĩ là chắc có mà tại em không để ý thôi chị. Rồi mà cảm thấy vậy là bình thường, hay là có cái nào mình nghĩ ủa sao mình chưa có bạn trai không ta, hay là mình phải có bạn trai mới được chứ? Có khi nào mình có những suy nghĩ đó chưa? Giờ cũng có, bây giờ mới suy nghĩ. Bây giờ mới suy nghĩ? Dạ, tại hồi lúc trẻ mình lo mình làm không, với lại môi trường của em tiếp xúc thì là nam nhiều em thấy cũng bình thường. Môi trường tiếp xúc nam nhiều thấy bình thường? Chết cha, có khi nào em không có cảm xúc với nam giới không? Dạ có cảm xúc với chị. Chứ đi làm môi trường mà cũng nam nhiều mà chưa bao giờ rung động với một ai hết trơn hả? Dạ chưa. Có nắm tay bạn trai nào chưa? Dạ chưa.
Trời ơi, con này lạ nha. Thí dụ có những người mà chưa có mối tình thì mình cũng thường cũng gặp nhiều rồi, nhưng ít ra là chưa có mối tình chính thức, nhưng mà cũng phải có tình đơn phương. Nhiều khi nhút nhát quá là không dám để ý dòm ngó anh nào. Chứ còn nếu mà 30 mấy tuổi mà chưa hề thích ai, cũng không ai thích mình, chưa nắm tay, chưa có gì hết, là chị mới gặp lần đầu tiên á. Dạ. Rồi bây giờ là quyết chí là lên chương trình là lấy chồng đúng không? Dạ đúng chị. Chắc chưa? Tìm hiểu trước không phải lấy. Muốn tìm hiểu khoảng bao lâu? Dạ 1 năm. 1 năm. Dạ. Là mà mình có cái điều có điều gì mà mình không thích không, hoặc là mình có đặt ra cái tiêu chuẩn yêu cầu như thế nào không? Dạ có chị. Rồi đâu em nói chị nghe coi. Bạn nam đó là phải có công ăn việc làm ổn định, với lại phải biết chia sẻ công việc nhà với em. Nói chung là cũng phải biết phụ giúp gia đình. Nếu mà ví dụ ba mẹ em có cần giúp đỡ gì trong nhà thì cũng có bạn đó giúp, với lại không gia trưởng, không có xăm mình, với lại không hút thuốc, không nhậu như chị. Không gia trưởng, không xăm mình, không hút thuốc, không nhậu không ha. Không tiền đong gạo đếm nha chị. Không tiền đong gạo đếm nữa ha. Trời ơi, nhiều dữ vậy. Có nghĩa là nói chung đàn ông phải thoải mái rộng chút xíu. Thoải mái rộng rãi chứ đừng có gọi là tính toán chi ly quá, em không thích. Dạ. Về ngoại hình thì có yêu cầu gì không? Ngoại hình phải cao trên 1m7. Em cao bao nhiêu? Em 58. 58, phải cao trên 1m7. Chết rồi, em cao bao nhiêu? Em có 1m62 à. Có 1m62 à? Tôi nhìn rồi tôi biết chưa có tới được 1m7 rồi. Rồi sao? Trời ơi, bà chưa có mối tình nào hết trơn, chưa bạn trai lần nào mà tiêu chuẩn nhiều quá. Mình giảm xuống xíu được không? Để coi tùy theo bạn trai coi tính tình như thế nào. Đó, chứ bây giờ vừa trao 1m7 mà vừa này vừa kia, rồi còn vừa rộng rãi nữa, kiếm đâu có ra. Thì mình ví dụ như mình được trong đó một nửa là được rồi, còn mấy cái nào mà mình không quan trọng lắm mình có thể giảm nhẹ bớt xíu ha. Dạ. Đồng ý không? Dạ đồng ý, chủ yếu là nhớ hàng tháng chuyển khoản cho em là được rồi chị. Hàng tháng chuyển khoản cho em là được rồi. Nhưng mà nếu như mà người chồng mà rộng rãi quá rồi rủi ra ngoài đường rồi. Rộng rãi với em thôi chị, chứ đừng rộng rãi ở ngoài quá thì cũng mệt đó chị. Rộng rãi với em thôi, chứ bạn bè rồi ai mượn tiền cũng cho ra đường bao bạn bao bè hết, cũng mệt rồi nha. Mượn cũng phải có lý do đàng hoàng mới cho mượn. Có nghĩa là cũng sẽ giúp nhưng mà phải có lý do chính đáng. Dạ. Rồi, đồng ý luôn. Không, vậy là cô này cũng là biết chuyện chứ không phải là chỉ là khư lo cho mình không thôi. Nói chung mà đúng, chứ giờ đàn ông mà chi ly tính toán tiền đồng từng cắt phát tiền chợ thì cũng quải lắm đúng không? Dạ đúng rồi. Đúng không? Với gia trưởng nữa. Gia trưởng nữa. Không cho đi làm rồi bắt mặc đồ này đồ kia, đồ tóc phải để vậy để nọ cũng cực ha. Dạ đúng rồi, tại vì cái ngành của em là còn phải có ngoại hình một chút, cho nên thành ra việc ăn mặc của em nó cũng phải gọi là thơm tho sạch sẽ, yêu cầu bạn nam phải thơm tho sạch sẽ. Yêu cầu bạn nam phải thơm tho sạch sẽ. Có thơm tho sạch sẽ không? Dạ sạch sẽ thì có, mà thơm tho thì phải cũng tùy người chị. Nhiều khi cái người đó người ta nói em thơm, người khác nói không thơm đâu biết được. Vậy? Thơm là thơm chứ có vụ người này nói thơm người kia nó không thơm là sao? Thì giống như cái mùi của mình, cái người này chịu người kia không chịu. Không vậy, tại vì nhiều người nhiều ý khác nhau. Cũng đúng, cái mùi mà làm sao biết được phải không? Dạ đúng rồi. Đúng. Rồi về tình trường thì sao nè? Tình trường thì em cũng trải qua 3 mối tình, thì hồi đi học thì cũng có 1 mối tình. Dạ thì lúc lớn lên đi làm cũng có 2 mối tình. Tại lúc đó thì mấy bạn nữ thì cũng muốn là cưới, nhưng mà tại lúc đó thì em cũng nghĩ em cũng còn nhỏ, cho nên là cũng chưa muốn lập gia đình. Rồi tới chừng mình nghĩ lại thì mấy bạn đó có con hết trơn rồi. Trời đất ơi. Nhưng mà trong những cái mối tình đó, mối tình nào là nó sâu đậm với mình mà giống như làm cho mình phải nhớ hoài, hoặc là có những cái kỷ niệm mà mình mỗi lần mình nghĩ tới là mình vẫn còn nhớ đó, mình còn khắc khoải đó? Thì chỉ có mối tình là hồi đó em làm về sách Việt văn thôi. Thì em làm trong nhân viên trong trỏng. Rồi bạn đó đi vô thì thấy thích thì cũng viết thư này kia, cái nhờ người khác truyền cho bạn đó. Thời đó còn viết thư nữa hả? Đúng chị, thì thời đó khoảng năm 2006 thì cái thời đó điện thoại cũng hơi bị hiếm, và cho nên là viết thư là cũng nhờ truyền. Rồi cái bạn đó thì cũng ấn tượng nhiều nhất. Rồi vậy quen được bao lâu? Bạn đó thì quen cũng được 3 năm á chị. 3 năm, cho 3 năm. Mà lúc đó là nhiêu tuổi? Lúc đó là năm 2009, thì lúc đó là em mới 27 tuổi. Những tuổi đó là cũng lập gia đình được rồi, sao quen 3 năm cũng được quá mà sao để chia tay, lý do gì chia tay? Thì em nói chị đó, thì giống như bạn nữ thì cũng đồ cưới mà thì em thì lúc đó cũng còn nghĩ là mình còn nhỏ, thì cho nên là cũng chưa có muốn cưới. Rồi cho nên là nó cho về sau thì nó mới kết thúc luôn. Kết thúc là có nói kết thúc với nhau không hay là tự là lãng ra thôi? Thì cái lúc mà bạn nữ đòi cưới thì em nói dạng như giờ cũng còn nhỏ, chưa muốn bị ràng buộc á. Rồi xong cái bạn nữ nói rồi xong cái từ từ rồi giãn ra. Rồi 2-3 năm sau bạn nữ mà đám cưới.
Trời đất ơi. Có khi nào mình thấy nuối tiếc không? Phải chi hồi đó có chị, mình lấy là bây giờ con cái mình lớn hết trơn. đúng rồi. Thì tới bây giờ em vẫn còn nuối tiếc. Vẫn còn nuối tiếc. Còn người ta là con cái lớn hết trơn rồi phải không? Không, dạng như nuối tiếc là lúc đó xong mình không có chững chạc để mình lập gia đình sớm. Chứ không phải là nuối tiếc cái mối tình đó. Dạ. Nói chung là hiện tại thì không có nói tiếc mối tình nào hết. Dạ. Nhưng mà nếu mà quay trở lại biết chi hồi đó mà dạ, đúng rồi, sớm chín chắn hơn chuẩn dạ, đúng rồi. là bây giờ an cư lạc nghiệp ha, dạ, vợ con đề huề rồi đúng không? Dạ đúng rồi. Thôi nhưng mà cuộc đời cũng không nói trước được, cái duyên không phải của mình, đúng không? Bây giờ ngồi ở đây nhiều khi cái duyên nó mới ở đây làm sao? Dạ. Rồi bây giờ vậy muốn tìm một người như thế nào? Thì em cũng nói chung em cũng đơn giản vậy, cũng cần một người phụ nữ ví dụ như về cũng hai chồng đi làm rồi về cũng ăn cơm chung hay là như thế nào thôi, bình thường thôi, ở nhà phụ gia đình thôi, chứ cũng không cần gọi là phải là cao sang hay cái gì dữ dội dữ. Dạ. Hiện tại em đang sống với ai? Hiện tại thì em đang sống một mình. Dạ. Rồi ví dụ lấy vợ về có cần phải làm dâu gì không? Dạ không, tại vì ba mẹ em mất hết rồi. Ủa sao mới hồi nãy vừa nói là hồi dịch là còn dạ sợ? đúng rồi, dạ đúng rồi, là hồi dịch là 2 năm trước. Mẹ mới mất. Dạ đúng rồi, mới mất. Còn bố là mất lâu rồi. Dạ mất lâu rồi. Mẹ bệnh hả hay sao? Dạ đúng rồi chứ. Là giờ sống có một mình thôi. Dạ đúng rồi. Anh chị em gì đông không? Không, em có một người chị thì cũng lấy chồng ra riêng rồi. Nói chung bây giờ mình em là ở cái nhà. Giờ chỉ thiếu vợ về giữ nhà phụ thôi chứ rồi, không còn thiếu gì nữa hết. Đồng ý ha. Rồi là có nhà riêng đàng hoàng rồi ha. Dạ, sống đúng. một mình ha, rồi cũng được. Thì có yêu cầu gì về người vợ tương lai không? Thì vợ tương lai thì em cũng không có yêu cầu nhiều, ví dụ như vợ thì cũng hiền này kia, nó cũng biết kính trên nhường dưới, thì cũng biết là dạng như chăm sóc gia đình là được rồi. Chứ em cũng không cần phải là vợ có biết nấu cơm hay không, em không có quan trọng. Tại vì đúng được, hai chồng đang cơm tiệm hả? Dạ đúng rồi, tại vì cái em là không có cần phải ăn cơm nhà, ví dụ như hai chồng đang cơm tiệm rồi có con nữa rồi sao cũng là vợ chồng. Dạ không thì dạng như nếu mà về từ từ thì mình có một cái gia đình riêng thì từ từ mình sẽ học tập. Còn như hiện tại thì em cũng không có mặc định là người phụ nữ là phải ở nhà biết nấu cơm. Em cũng không có quan trọng vấn đề đó. Ăn thua vợ thích thương chồng thương con thì nấu được gì thì nấu ha. Dạ, không cứ đi ăn cơm còn tiệm thôi thì bữa nào làm biếng thì nấu mì gói ăn nhà bình thường. Em cũng không có. Ông chồng này thời hiện đại nè, ông chồng 4.0 nè, chơi game không cần vợ nấu ăn nè, tôi khoái nè. Có nhà cửa riêng ha. Dạ. Ngon lành. Mình có ngại làm dâu xa không? Dạ. Thí dụ đó, như hồi mở ra mà thích nhau đi, rồi quen nhau một thời gian 1 năm đi, em nói mà mọi thứ ok hết đi, thì giờ anh này là giờ đó anh có nhà có cửa riêng hết trơn rồi, nhà ở đâu trung tâm không? Dạ ngay thành phố Mỹ Tho luôn chị. Ngay thành phố Mỹ Tho luôn đó. Thì em có nào đi xuống miền Tây chưa? Có đi ngang Mỹ Tho chưa? Dạ chưa, nhưng mà nói chung là em đi đủ miền Tây chưa thì chưa có đi thôi. Đi Quế rồi đi Nha Trang, Đà Lạt này kia. Đi miền Tây đi, miền Tây chất phát thật thà, dễ thương ha, gọi là rất là dễ sinh sống. Dạ. Sao có ngại đi làm dâu xa không? Không có làm dâu, có ngại đi theo chồng xa không? Nhưng để em suy nghĩ lại chị. Suy nghĩ gì nữa, còn không là ở với ba mẹ luôn tuổi này mà còn suy nghĩ nữa. Quan trọng đầy đủ những cái yêu cầu em đưa ra nè. Đó, Mỹ Tho Sài Gòn cũng gần xịt chứ gì đâu, đúng không? 1 tháng cũng về thăm nhà được 1-2 lần, đâu có gì đâu, đúng chưa? Tết nhất chạy lên chạy về cũng gần, có 1,5 tiếng 2 tiếng tới rồi, phải không? Hợp lý rồi đó, còn hơn là mai mốt đi làm dâu xa tốt ngoài miền Trung miền Bắc nó còn xa hơn nữa. Còn đi máy bay, còn cái này chạy Honda cũng tới nữa, có 1,5 tiếng cũng tới nữa. Dạ. Được không? Dạ được. Dạ được ha. Rồi, thế bây giờ thì giờ làm gì đâu, áp điện thoại gì đâu. Đưa đây chị đưa qua. Được chưa? Rồi, và bây giờ thì để kích thích cái sự tò mò của các bạn, cũng như là để xem coi cái gọi là cái phần nhạy cảm của mình, cái phần mà gọi là cái gì ta, thần giao cách cảm của mình ngày hôm nay có không ha. Trên tay chị Tường là 2 cái điện thoại, trong này có một số hình ảnh của hai bạn, là bạn Thanh Phương 37 tuổi và bạn Hữu Danh 40 tuổi. Tuy nhiên là tôi để rất là nhiều tấm hình ở trong này qua cái app của Speak Couple. Các bạn hãy dòm và lựa chọn thử xem coi ai mới chính là nhân vật thật sự đang ngồi đối diện với mình nha. Dạ. Đó, Thanh Phương 37 tuổi, Hữu Danh 40 tuổi. Rồi. Bây giờ mình quẹt hả chị? Đúng rồi, quẹt đi rồi lựa thử coi cô nào. 37 tuổi. Rồi có 4 tấm đó thôi, lựa đi. Dạ. Ai? Thanh Phương 37 tuổi.
Nhưng mà em đoán chắc bạn này. Đoán chắc bạn đó hả? Dạ. Đang qua. Rồi để qua bên đây tôi coi. Ai sẽ là anh ấy? Hữu Danh 40 tuổi. Nghe cái này. Nãy giờ coi hết 4 cái chưa? Dạ rồi. Rồi. Không, em nghĩ cái này. Anh nào? Anh này. Anh này. Ủa sao nãy mới đoán anh kia giờ qua anh này? Không, giờ đoán lại chị. Đoán lại hả? Dạ. Chắc chưa? Dạ chắc. Trời ơi, rồi giữ nguyên nha. Bên này chắc chưa? Dạ rồi. Cô này phải không? Dạ. Tại sao lại chọn cô này? Nói chung là tại vì em thấy bạn nữ kia nói là dạng như tới giờ chưa có người yêu nào chị. Thì em nghĩ chắc cũng là giống như em cũng không biết nói làm sao, mà em nhìn thì em cảm nhận vậy. Là thích cô gái đeo mắt kiếng hả? Không, thì em cảm nhận vậy thôi chứ không phải thích. Cảm nhận thôi chứ không phải thích. Dạ. Rồi. Vậy thì bây giờ xin mời hai bạn hãy nhìn về phía cửa trái tim. Chúng ta đã lựa chọn hình qua cái app Speak Couple để xem đúng hay sai. Giữ đi, cầm điện thoại và mình sẽ so sánh xem đúng hay sai nha. Tên. Đó. Chào em. Dạ cho anh. Sao cưng, giờ cho em gái phát biểu trước nè. Sao? Em chọn đúng hả? Em chọn đúng. Em chắc em chọn sai. Chắc gì nữa, sai là sai chứ sao chắc. Sai thì mình phải phạt đúng không em? Dạ đúng rồi anh. Biết ở chị cổ đây nè, cổ chọn em là người này đây nè. Đó, sai rồi ha. Dạ. Vậy là chứng tỏ phụ nữ luôn có những cái gọi là độ nhạy bén, cái cảm nhận á, cái gọi là thần giao cách cảm nó cao hơn đàn ông nha quý vị. Rồi, bây giờ hai người chào nhau đi chứ, nhìn nhau đi rồi trả app điện thoại lại cho tôi nè. Rồi, bây giờ mình người thật việc thật, mình trò chuyện với nhau nha. Cảm xúc. Tặng quà. Tặng qua cái này luôn hả chị? Đúng rồi, tặng rồi quà. Anh tặng em một món quà. Dạ, cảm ơn anh. Lần đầu gặp ha. Dạ đúng rồi. Em cũng có món quà tặng anh. Dạ. Rồi, em cảm ơn em. Dạ, còn cái này em tặng gửi chị Tắc Tường. Ủa sao tự nhiên là bữa nay chị lại có quà đồ ăn nữa vậy? Dạ. Chắc sợ chị Tường quay mệt ha. Được, Dạ. còn một chút xíu nữa hai bạn ăn trưa với nhau, Tường sẽ ăn cái này. Dạ. Rồi cảm nhận đầu tiên của Danh khi mà nhìn thấy Phương như thế nào? Vậy thì cảm nhận thì thấy bạn nữ nhìn thấy cũng hiền. Dạ. Còn gì nữa? Cũng hiền, cũng dễ thương. Dạ. Thì cảm nhận của em là lần đầu như vậy thôi. Còn em sao? Hỡi người cô gái chưa bao giờ thích ai. Dạ em thấy thì anh cũng hiền, nhưng mà em có một cái yêu cầu là anh đừng chơi game. Với lại đừng có nhận. Nói thẳng với ảnh đi anh ơi, giờ thí dụ mai mốt mình mà có tìm hiểu có nhau, gia đình rồi á thì hay là tìm hiểu gì đó thì đừng có chơi game, tại vì mình tập trung đi làm việc với lại em lo cho gia đình, chứ em không thích đi chơi game nhiều. Không, bây giờ như chơi game thì cũng hạn chế là không chơi được, nhưng mà còn vấn đề mà nhậu á thì em nghĩ một người đàn ông mà không hút thuốc, không rượu chè, không cờ bạc, không gì hết trơn, em thấy cái người đàn ông đó như Không thế nào? có anh, ba em không có nhậu, không nhạc, không hút thuốc, không gì hết. Xin lỗi. Không, thì tại vì công việc của anh là nhân viên kinh doanh đó em, thì đương nhiên cũng phải có giao tiếp bạn bè, sếp này kia, đối Thì đúng, tác. nhưng mà cũng phải có hạn chế chứ em Đúng không rồi. thích nhiều. Thì dạng Em không như thích bê tha. mình cũng có hạn chế là uống cũng phải là biết đường về hay cầm chừng, chứ không phải là mình uống rồi mình ngủ bờ ngủ bụi này kia, thì cái đó thì anh không có. Với lại ví dụ bữa nào mà có đi đâu xa hay là đi tiếp khách gì đó là em cần yêu cầu anh là phải có một cái cuộc điện thoại về nói là anh đi tiếp khách hay là cái này kia, em không phải chờ, chứ em không thích chờ đợi. Đúng rồi, hợp lý, đặng cho ở nhà người ta cũng biết là người ta không có lo. Ví dụ như nói bữa nay anh đi với sếp là khoảng chừng 9 giờ 10 giờ anh về, chứ bây giờ mình cứ im lặng mà mình đi thì người ta cũng không biết mình đang đi đâu, rồi ở nhà người ta lo lắng thì đủ thứ chuyện. Nha, phần nữa là không có gia trưởng. Thì nãy anh chia sẻ đó là nếu mà anh gia trưởng là anh bắt vợ anh phải nhà nấu cơm chờ anh về, còn anh vô tư, thí dụ như em đi làm nói bữa nay em làm em ăn cơm tiệm rồi thì ở nhà anh kiếm gì ăn đi, thì anh tự đi kiếm gì ăn, hoặc anh nấu mì anh tự ăn thôi chứ không gì. Mỗi khoản nhà mỗi tháng chuyển khoản cho em được rồi. Cô này nói gì nói cũng không bình câu, nhớ nhà anh mỗi tháng chuyển khoản cho em là được rồi, dễ thương hết sức, được không? Thì dạng như là chuyển khoản thì giống như ví dụ như lương thì cũng đưa cho em giữ, là mình như để chi tiêu cuộc sống trong gia đình thì anh cũng phải là giữ là cái gì đó để mà anh đi cũng giao tiếp với lại khách hàng. Em hay phải là yêu cầu mình cũng phải có một cái quỹ chung, ví dụ nữa sau này có gia đình có vấn đề gì xảy ra hoặc là con cái bệnh thì mình cũng phải có một cái quỹ chung, thì cái phần quỹ chung đó là
cũng của hai vợ chồng luôn. Đúng rồi, thì chứ có không đâu phải là hàng tháng anh đưa đúng lương đó là đưa đúng lương đó thôi, chứ anh không có thêm một cái gì đó gọi là để vào quỹ chung cho gia đình. Cái đó Không, là cái do đó anh, với cái này là anh nhưng... thua người phụ nữ chứ không phải người đàn ông. Đó thì đó em nói là chung luôn đó, là mình phải là người ta nói có để... người ta làm có nhiêu lương người ta đưa cho vợ giữ hết rồi, còn chung riêng gì nữa. Quan trọng là cái người phụ nữ đó là cái tay hòm chìa khóa có biết giữ gìn hay không. Thí dụ giờ anh làm lương ảnh là có 10 phần thì giờ theo em thì em sẽ đưa vợ giữ mấy phần, em giữ lại mấy phần để chi tiêu gọi là xăng cộ đi lại để mà giao tiếp là mấy phần. Thì thí dụ như em nói là giống hệt như là hai chồng phải có quỹ chung á, thì ví dụ như anh làm 10 phần thì em sẽ đưa cho em là 7 phần. Thì em vừa chi tiêu trong gia đình, em em phải vừa tự để tính dành chứ. Đúng rồi, đúng không? Thì 3 phần đó để dành anh đổ xăng, chứ đúng lẽ rồi. giờ mỗi lần đi chơi cái thì có mấy cái phim đó em ơi cho anh tiền đi nhậu với bạn đúng này kia rồi. không? Bạn này nói đúng nè, còn em Anh là thì chưa không, đúng đó. anh thì không gia trưởng, nhưng mà mấy cái đó thì cũng phải rõ ràng chứ không có vụ xinh. Ví dụ như em muốn ăn cái gì hay gì em đi làm mới ăn thì khỏi nấu cơm ở nhà anh cũng tự ăn được bình thường thôi chứ không gì. Có nghĩa là ta làm lương 10 phần, ta đưa em 7 phần, còn 3 phần là người ta xài riêng để cái nhu cầu cá nhân. Thì cái 7 phần đó rồi cộng với cái lương của em gì đó bao nhiêu đó người ta không cần quan tâm. Cái chuyện của vợ người ta chỉ cần biết thôi, người ta không cần vợ đưa. Nhưng mà em là người giữ hết tất cả số tiền đó thì em phải là cái người chi tiêu hết. Gạo, bếp, cơm, nước, con cái, điện đóm trong gia đình, tiền học, tiền hành cho con. Quỹ dự phòng cũng là em quản lý. Con cái hồi đụng đau ốm bệnh hoạn gì là em phải có cái tiền em đưa ra. Chứ không phải đưa em 7 phần cái em xài xả láng hết cái lúc nhà con cháu bệnh hoạn rồi em không có, cái đó là lỗi của em. Còn khi người chồng ta đã đưa hết tiền cho mình rồi là mình quản lý, là mình phải chịu trách nhiệm. Đúng chưa? Thì trong cái 7 phần đó giao cho em là cộng với lương bổng của em là em giữ một cục đó. Thì em phải biết phân chia trong cái số đó. Ví dụ như 30% là cho ăn uống sinh hoạt hàng ngày của hai vợ chồng, đúng không? 20% là tiền á, là đóng tiền học, tiền hành lo cho con cái, thí dụ vậy. Rồi tiền nhà cửa bây giờ không cần thuê rồi. Rồi còn lại bao nhiêu? Còn lại 30% phải là cái quỹ dự phòng. Đụng đau ốm bệnh hoạn gia đình hai bên, Tết nhất lì xì con cháu nội ngoại, thí dụ vậy. Là cái đó em phải quản lý. Đúng chưa? Chừng nào mà người chồng mà người ta cái gì ta cũng chi tiền đồng tiền cắt á, thì lúc đó em mới yêu cầu người ta phải góp vô cái quỹ dự phòng. Còn cái này ta lương ta làm ta đưa em hết rồi. Đúng chưa? Được chưa? Được. Trời ơi, chưa gì trơn là bà làm ra một list dài. Nhưng mà tôi thích hai người này là tại vì ai cũng rất là thẳng thắn, thoải mái. Bây giờ khui quà thử coi, khui quà. Dạ. Khui quà hả chị? Khui quà. Dạ. Cái bánh giống chị Cát Tường luôn. Khác à? Nó khác không? Khác à? Tại sao khác vậy em? Bánh nó khác nhau chỗ nào? Lấy ra. Bánh khác nhau, cái màu giống nhau thôi. Của chị có trái dâu, của em thì không có trái dâu. Khác vị. Khác vị. Rồi bên đây là cái gì? Hộp gói bự dữ vậy? Dạ. Tại em gói trỏng con bò hả chị? Con bò luôn hả? Dạ. Rồi mình sẽ đại với em ơi cho nó lọ cho nó lẹ nè. Rồi. Đưa em đây để lấy chìa khóa anh. Chà, cực dữ, đúng rồi, mở đi. Đó. Có cho con bò nó chung ra đó nha. Rồi. Cảm ơn. Cái mền hả? Dạ không. Con... tưởng nó con bò thiệt chứ. Để cái hộp này xuống cho nó đẹp. Sữa bò tươi. Cái này con bò tươi. Rồi sao rồi? Ý nghĩa tặng món quà này là ý nghĩa gì? Dạ thì không có ý nghĩa cho chị, tại thấy con bò dễ thương người tặng thôi. Dạ. Vậy là anh cũng thiệt tình ha, anh nói anh gói con bò là anh gói con bò thiệt. Dạ. Thích không? Dạ thích. Rồi còn bây giờ cái món quà này nè, tôi thấy ở đây có 2 cái muỗng là có ý đồ đúng không? Dạ. Đó, bây giờ qua đút cho ảnh ăn nè. Giờ bây giờ ông nè, là thanh niên mình phải đứng lên nè. Mình cầm thôi cần một cái muỗng thôi. Đi qua bên này đứng đưa cho cổ. Rồi hả, cổ đứng lên đi, cổ đút cho mình ăn cho nó tình cổm. Không, mình không có gia trưởng, mình đâu có bắt bạn nữ đút mình ăn chị, mình tự ăn. Tùy hai bạn đút qua đút lại vậy đi. Vậy là giờ tôi hiểu ý đồ 2 cái muỗng rồi là đút qua đút lại đó. Qua đây. Rồi không đi vòng đâu tuốt thì sao vậy? Rồi em cầm cái muỗng đi, rồi ảnh cầm cái muỗng, rồi hai người múc qua múc lại ăn. Còn tôi tự ăn. Dễ thương ha, cặp này tôi thấy được á. 37-40 cũng hợp. Sài Gòn Mỹ Tho cũng hợp. Nhớ ra bạn gái chưa có nắm tay đàn ông bao giờ luôn đó. Thời buổi giờ là hiếm có lắm à. Rồi để vô đây.
Ok. Rồi để em rút cho bạn nữ trước nha. Làm luôn đi, hai người lợm lượt cho nó đẹp. Giống như uống rượu giao bôi vậy đó. Đây nè, em đứng ở ngoài này nè, hai đứa đứng ngang nhau cho nó đẹp coi. Thôi bây giờ là xoay cái mông vô. Đứng ở đây nè em. Đứng xích ra, đúng rồi. Rồi, cảm ơn nha. Ngon không? Dạ ngon. Ngon. Đó tôi thấy nè, tôi thấy cũng vừa nè. Đứng sát sát vô dòm chiều cao rồi cũng hợp lý quá nè. Không tính ôm bò nó vừa đúng luôn hả chị? Ôm bò nó đúng luôn hả? Rồi, rất là dễ thương. Thôi bây giờ giày rồi, về đây nè, đi vòng đây nè, không đi đâu mà xa quá. Được rồi, bây giờ thì vẫn có rồi. Bây giờ thì chị Tường sẽ né ra ngoài một chút xíu ha, cho hai bạn cùng thưởng thức một bữa ăn trưa mà chương trình đã dành tặng sẵn cho hai bạn để mình có thời gian trò chuyện với nhau kỹ hơn một xíu ha. Chị Tường ngồi đây làm kỳ đà cản mũi, thì tôi ra ngoài tôi ăn bánh nha. Trò chuyện rồi có cái gì thắc mắc đó, hai bạn đều là những người rất là thẳng tính, mình nói nhau cho rõ vài phút rồi cái nha riêng tư một xíu rồi chị Tường sẽ quay lại được không? Dạ. Rồi mời hai bạn thưởng thức bữa ăn trưa của chương trình. Dạ, cảm ơn chị Tường. Rồi. Anh làm sao thuyết phục được ba mẹ vợ khó tính? Thì anh sẽ dùng sự chân thành của anh để thuyết phục ba mẹ vợ. Chân thành của anh là sao? Là dạng như ví dụ như có chuyện gì ở nhà cần phụ thì anh sẽ tích cực lên phụ, hoặc là cần cái sự giúp đỡ gì đó thì anh sẽ làm hết mình. Thì trong khả năng của anh, còn ngoài khả năng thì chắc chắn anh làm không được. Thì trong khả năng anh làm như thế nào anh sẽ gắng làm vậy. Thì nếu chân mình thể hiện cái sự thực tình của mình thôi. Nếu mà khi mà về dưới đó thì là nhà riêng của anh luôn hay sao? Nếu mà nhà riêng, nhưng mà nhà không được bự nha, chứ đừng nghĩ là nhà riêng là sẽ nhà sẽ là dữ dội. Thì chỉ nhà cấp 4 bình thường thôi. Và anh đi vậy là anh làm ở dưới đó hay là anh làm trên này? Thì anh chỉ vòng vòng ở tỉnh Tiền Giang thôi. Ví dụ như bữa nay anh đi huyện này, ngày mai anh đi huyện khác, vòng vòng đó thì cũng sáng đi chiều về thôi. Sáng đi chiều về. Rồi có gì hỏi em? Em nghĩ như thế nào về ngoại tình? Ngoại tình thì em không thích. Khi ngoại tình rồi là phải, nói chung đàn ông em không thích đàn ông ngoại tình. Mà ngoại tình sao là phải cho không khéo chứ. Em không thích mà gọi là không ngoại tình luôn chứ ngoại tình không ngoại tình, nhưng mà nếu mà có lỡ mà trái tim mà anh mà có rung động ai đó làm sao em biết được. Đúng không? Là phải khôn khéo hả? Phải khôn khéo, nhưng mà nói chung em không muốn. Nói chung là anh cũng không thích vấn đề đó. Nói chung là quen là anh sẽ đặt mục tiêu là cưới, rồi anh trong bao lâu anh mới cưới? Nói chung là chắc cũng 1 năm. Em là 1 năm. Nói chung là quen thì ví dụ như hợp thì anh sẽ cưới thì anh sẽ tính cái chuyện giống như chăn gối như kia, chứ anh không có cái sở thích là quen chăn gối rồi mới cưới, mà anh là cưới thì anh mới thực hiện chuyện đó. Nói chung là người nào mà anh thực hiện chuyện đó thì anh là muốn cưới, trừ khi người ta muốn cưới anh thôi, cái chuyện của bạn nữ. Nói chung hiện tại bây giờ anh không có còn nhớ gì về quá khứ hay sao? Không thì nói chung là ví dụ anh gặp, nói chung là hiện tại anh gặp lại bạn gái cũ của anh cách đây mà anh thương 3 năm đi thì anh có còn xíu tình cảm nào không hay là sao? Không em, nói chung là hiện tại thì cuộc sống của ai nấy sống thôi, cũng lâu rồi, từ năm 2019 tới nay cũng 10 mấy năm rồi. Nói chung là cái đó thì hình như xong rồi. Thì giống như kêu kể về ký ức cuộc tình thì mình cũng phải kể về cuộc tình đó. Còn giống như hiện tại và tương lai thì hiện tại là chưa. Thì đại khái vậy, cho nên là mình cũng không có quan trọng vấn đề đó. Dạ em không thích anh trai xăm mình đâu nha. Em nhìn anh, em có đoán anh có xăm mình không? Theo em nghĩ là không. Đúng rồi, anh đâu có xăm mình, anh cũng không phải xăm mình nữa. Dạng như bộ em làm ở đây là nãy em nói em làm cái gì? Em làm ở nhà hàng khách sạn. Nhà hàng khách sạn à? Là đó em làm chỗ đó là lâu chưa? Có một chỗ em làm lâu, 12 năm. Qua vậy nếu mà em mà có đồng ý mà em về Mỹ Tho chắc cũng hơi bị kẹt hả?
Tại vì giống như công việc của em trên đây là nếu mà tính ra trên đây của em hiện là cũng ổn. Thì đó thì bởi vậy. Nhưng mà nếu mà cố gắng thì nó vẫn được bình thường. Cô gái này được bình thường. Vậy thì anh ví dụ vậy anh tích góp hay này kia mua nhà trên đây được không? Thì vậy thì giống như cũng là hai vợ chồng cùng hợp tác rồi mình mới là xây cái tổ ấm của riêng mình. Ví dụ như bây giờ một người chồng hay một người vợ gì đâu thế nào mà khả năng công việc tự ý lên đây được không? Được, nói chung là cũng được. Tại vì nói chung là anh làm bên kinh doanh thì nói chung là mình đi đâu thì mình vẫn làm được bình thường. Nói chung là thời gian thôi. Chứ cũng không có gì gọi là dữ. Thì giống như xây dựng nhà cửa hay gì thì cũng phải hai vợ chồng. Chứ bây giờ đâu phải là một người chồng hay một người vợ gì có khả năng là sẽ xây được một cái nhà đầy đủ hết trơn rồi. Đúng rồi, nhưng mà anh cũng phải cố gắng để làm việc này kia để mới tiền mua nhà trên đây. Thì ý nói là dạng như là hai vợ chồng ví dụ như đã cưới nhau rồi thì hai vợ chồng sẽ cùng nhau cố gắng. Chứ giờ thí dụ như em nói là công việc của em trên đây cũng hơi ổn rồi. Công việc của em như vào quỹ đạo cũng được 10 mấy năm rồi. Còn nếu mà vậy em đi thì nó hơi bị kẹt cái chỗ công việc đó. Thì cũng được. Thì nói chung là cái đó cũng dễ, cái đó cũng dễ sắp xếp. Tại từ Mỹ Tho lên thành phố này nó cũng không có xa. Ủa nhà em là đông anh em không? Dạ em hai chị em. Hai chị em hả? Ủa em là chị hay em? Em là chị. Chị hả? Ủa là em có gia đình chưa? Em của em chưa. Gia đình, vậy cũng đang sống ở nhà chung với ba mẹ luôn. Anh thì cũng có chị gái anh thì cũng có ra riêng. Thì cũng ở gần chỗ nhà anh đó. Hiện tại thì vợ nhà anh thì chỉ có mình anh thôi. Đó giờ em không có về Mỹ Tho lần nào hả? Chưa về miền Tây phải không? Chưa. Bữa nào có dịp về đi, anh dắt đi ăn đặc sản của miền Tây. Đặc sản của Mỹ Tho, anh biết đặc sản Mỹ Tho là gì không? Dạ không. Hủ tiếu sa tế để bữa nào anh có dịp anh sẽ dắt em về ăn. Em ăn mì đi. Thôi, mà anh dùng. Dạ. Ở nhà là em biết nấu ăn gì không? Em biết chút đỉnh hả? Chắc cũng giống anh hả? Biết nấu mì gói, luộc trứng này kia ha. Đa phần thời gian của em là chủ yếu ở trong nhà hàng khách sạn rồi. Nói chung là thời buổi này dạng như nấu ăn ở nhà thì nó cũng tốt, mà nấu ở nhà thì nó cũng tốn này tốn kia đầy đủ. Ví dụ như mình đi ra ăn ở ngoài thì mình khỏi tốn ga, khỏi rửa chén này kia. Nó mình phải học hỏi thêm chứ anh cũng đúng rồi. Nấu ăn thêm nữa. Anh cũng phải học thêm nữa. Thì ví dụ như có vợ có con thì mình sẽ từ từ mình học mấy cái phần đó thêm. Chứ giờ hiện tại con mình thì kêu học mấy đó thì nhiều khi nó cũng hơi bị bất tiện đúng không? Thì giờ cứ ở nhà cứ mình thì cứ mình đói bụng thì mình ra mình ăn cơm cái mình đi về cho nó đỡ. Mình khỏi là mua cái này mua kia để ở nhà cho nó nhiều để cái vậy. Nhưng mà em cũng hy vọng nếu mà sau này á, nếu mà có anh có lập gia đình đó thì anh cũng nên học hỏi thêm. Đúng rồi. Để mình dành khoản chi tiêu đó cho cái việc khác. Thì nói chung là tại cũng tùy cái môi trường làm việc của em. Ví dụ như môi trường làm việc của anh là nhân viên kinh doanh thì đương nhiên cũng phải là có giao tiếp, chứ mình làm nhân viên kinh doanh mà tối ngày mình không có giao tiếp về cái phần đó. Với lại mà ví dụ như nhân viên kinh doanh mà em biết ví dụ như mình uống cà phê không á thì nó không có ra được cái gì hết, là cũng phải là có. Anh có thường xuyên tập thể dục hay này kia không? Anh hả? Nói chung là anh cũng ít tập thể dục. Nhà anh thì cũng gần mấy bờ kè giếng nước này kia đó, nhưng mà cũng hơi ít tập thể dục á. Bởi vì nhìn thấy anh tròn tròn là biết anh thích tập rồi. Nhưng mà nói chung thì mình đi nhậu với đối tác thì mình cũng nên vừa phải thôi, chứ không có nên nhiều quá là không có tốt. Đúng rồi. Mình cũng lớn tuổi rồi. Thì giống như nhậu cũng biết trừ đường về, chứ không phải là nhậu thì đi luôn tới sáng mới về. Hồi đó giờ là em cho đi luôn á. Hồi đó giờ là như là ít khi nào mà anh ngủ ở ngoài lắm, trừ khi đi lên thành phố đi họp hoặc là về quê mới ngủ ngoài thôi, chứ đa số là anh đi đâu cũng về nhà anh ngủ chứ. Vậy thì được. Lo quá chưa cái gì hết trơn mỏng lo. Không phải chị mình phải nói trước chứ để dễ về sau này chứ nói tại sao lúc đó em không chịu nấu. Nhưng mà giờ quan trọng mà nãy giờ tôi thấy nè lấn áp đàn trai tôi nhiều, mà giờ tôi hỏi lại là sao không hỏi lại một câu là giờ em có ví dụ như sau này mình tìm hiểu nhau năm trời hiểu nhau rồi em có chịu về nhà anh sống hay không đó, giờ sao không hỏi cái câu chốt đó đi.
Chứ nãy giờ thấy là cổ hỏi mình cái gì mình cũng đáp ứng được hết trơn rồi, bây giờ cổ có đáp ứng được cái chuyện đó không? Để cô Tăng còn tính trước cái chuyện tương lai chứ. Không thì hồi nãy em cũng hỏi rồi, nói chung là em cũng dễ, nói chung là bây giờ ví dụ như công việc của bên nào đang ổn định thì mình cứ theo cái hướng đó mình đi thôi. Trời ơi sao ông này cũng dễ dữ vậy trời. Muốn vợ dữ gì trời. Không phải muốn vợ dữ mà là do ví dụ như em cảm thấy cái đó là vậy giờ em đang sống một mình cho nên là ví dụ như em đi chỗ khác thì cũng được. Nói chung là nó cũng không có gì gọi là nó hơi bị vướng bận gì nhiều. Vậy nếu vậy rồi có cho ta ở rể không? Ví dụ như người ta lên không chịu về nhà ta Mỹ Tho, nhà mặt tiền, ở đây trung tâm ta có công ăn việc làm ổn định. Ví dụ như người ta yêu mình quá mà mình lại muốn công việc ở Sài Gòn đi, rồi giờ sao? Nhà em hơi chật, có anh có chịu không? Đó, ủa em bắt vậy người ta đi về nhà người ta đi, nhà có hai chồng ở hả? Còn ví dụ không chịu về nhà người ta, muốn người ta lên thành phố phải có chỗ cho người ta ở chứ. Dạ có, nhưng mà nó hơi chật. Mẹ ủa chật đông vui, giờ chịu không? Chịu. Đó bởi vậy chứ lấn áp tôi quá đâu có được. Giờ hỏi nè, hôm nay đi tham gia chương trình có người thân đi theo không? Dạ có. Ai? Dạ ba em. Ba em, hôm nay có đi theo, có ai đi theo mình không? Dạ có. Ai? Em của em. Em Dạ như hả? không em bà con thôi. Dạ. Rồi vậy bây giờ mình mời người thân vô nha. Dạ bác ơi con mời bác vô mời em trai vô đây Dọn đi cưng, vô dọn đi. Chút xíu nữa ra ngoài đi tiếp. Rồi cảm ơn em. Bác đứng đây bác. Dành chị, cảm ơn. Sao nhìn bác mà quen quá giờ ta không biết mình gặp ở đâu rồi trời. Dạ bác. Hả? Ba cũng phải chồng mấy bữa. Ủa đây là chị em hả? Hèn chi nó ủa bác này nhớ quen quá gặp rồi nè. Khổ quá ha, gái chưa chồng cực quá ha. Dạ. Rồi được chưa? Ủa nay quay phim có hai ông vậy thôi á hả? Giết rồi đâu mất tiêu hết trơn hết trọi rồi. 4 cái máy mà có 2 người. Ok chưa? Rồi. Dạ chào bác dạ hồi nãy giờ ngồi ở dưới thì mình có nghe hết là con gái mình với bạn trai bên đây là chia sẻ tâm sự với nhau, bác nghe hết chưa bác? Nghe. Dạ rồi không biết giờ ý kiến bác thấy như sao ha? Thì giờ ăn thua hai cháu đó nó cũng lớn rồi, tự nó quyết định này nọ. Dạ. Nó ngồi ở đâu thì mình phải đặt nó đó thôi chứ giờ. Dạ. Nhưng mà nãy con nghe bây giờ nó có hai cái hướng mà hai bạn đang còn cái là thảo luận nói với nhau cho vui thôi. Chứ còn chuyện mà để yêu nhau rồi lấy nhau thì nó cũng còn xa. Nhưng mà mình đang tính trước cho nó vui để mình nói ra hết để cho mọi thứ nó rõ ràng. Thì giả tỷ giờ theo như bác là phụ huynh nè, mình bên nhà gái nè, thì là mình chọn cái phương án là mình muốn con mình là đi xuất giá là theo chồng đi đó, có nhà cửa trên này ổn định hết rồi, chứ không phải người ta không có gia đình, không có nhà cửa, nó đầy đủ hết rồi. Hay là mình muốn là con gái về với con rể về sống chung với mình, thì không biết bác là chủ nhà thì bác cái hướng bác thấy làm sao? Thì nó muốn về bên kia cũng được, hay nó muốn ở trên này cũng được, giờ tùy nó thôi chứ. Nhưng mà giờ nó nhà chật quá, có chỗ ở không bác? Có với nhà thì có chứ. Dạ. Hiện giờ trong nhà mình là có bao nhiêu hộ nhỏ nhỏ đang sống chồng Không, là hai vợ chồng với hai đứa con thôi. Hai chồng hai đứa con, hai con gái đúng không? Dạ. Dạ. Ủa vậy đâu có chật đâu em. Sao em nói chật? Có phòng riêng không? Em nhỏ chị. Nhà nhỏ hả? Dạ. Đó. Bác nhận xét như thế nào về chàng trai trong chương trình ngày hôm nay Thì thấy cũng được. Thấy cũng được. Hiền lành bác ha. Dạ mà cũng thật thà. Như nãy tiêu chí của các bạn trao đổi với nhau về chuyện là quản lý tiền bạc, tiền nong rồi các Tường chia sẻ vậy thì bác có ý kiến gì không? Không thì nó lớn rồi thì hai đứa san sẻ về tiền nong, nó sống với nhau, chứ giờ mình lớn mình đâu có dính vô trong cái chuyện của hai đứa nhỏ này. Dạ. Tự nó tụi nó quyết định với nhau thôi. Dạ. Không, nói chung là giờ con lớn cỡ này rồi, con ở đâu là mình gả đó đúng không bác? Đúng rồi. Nha. Phước nhờ rủi chịu nha em nha. Tự lựa chọn cho kỹ nha, đúng không bác? Đúng rồi. Dạ, ba mẹ mình thương con lo tới đó thôi, chứ giờ làm sao mà theo con hoài được ha. Không có lớn theo nó hoài được. Lớn rồi. Dạ. Rồi cảm ơn. Tự nó quyết định. Dạ, tự quyết định. Cảm ơn bác. Rồi chào em trai. Dạ chào chị. Rồi giờ mình trẻ ha, nãy giờ theo ông anh mình nghe vậy rồi, nãy giờ mình có nhận xét gì không nè? Xét về giữa anh của em và chị đây. Thì em thấy quan điểm em thì thấy giữa hai người có những cái rất là hợp. Dạ. Nếu mà được thì hai người đến với nhau là rất là tốt. Rất là tốt ha. Dạ. Tuổi rồi cũng xứng đáng ha, công việc rồi ổn định ha, hợp ha. Dạ hợp. Bình thường ổng có hay lăng nhăng không? Ra đường có dạ không. Gái gú gì không? Anh danh là
Cái tính anh là vui vẻ, hoạt bát nè, hòa đồng, nhưng mà được cái quan điểm là không hút thuốc nữa nè. Còn quan điểm về trai gái là không có lăng nhăng bậy bạ. Thương là thương một người. Thương là cưới đúng không Danh? Dạ. Rồi, thật ra là cảm ơn người thân của gia đình hai bên. Tường là cũng thấy cặp đôi này là hợp lắm đó quý vị. Bây giờ ăn thua là hai bạn đó thôi nha. Dạ, cảm ơn bác ạ. Rồi, cảm ơn em trai nha. Dạ. Rồi mình tiếp tục ngồi xuống dưới để mình theo dõi cặp đôi này nha. Rồi, thế bây giờ thì cho Tường hỏi một chút xíu nha. Bây giờ là mình cũng đã trò chuyện nhiêu đó thôi. Thật ra không có đủ thời gian để cho hai bạn tâm sự hết đâu. Bây giờ tâm sự hết là phải có thời gian. Khi nào mình bấm nút mình hẹn hò đi. Đó, giống như Danh nói là mời bạn ấy có dịp thì về quê mình ha. Còn không là mình cũng lên thành phố mình thăm nó rồi để kia qua lại mình tìm hiểu. Chứ bây giờ mà làm sao mà có thể trong chương trình mà nói hết được. Nhưng mà giờ Tường hỏi thiệt nè, thẳng thắn nè, cái khoảng cách có làm cho mình cảm thấy lăn tăn, có cảm thấy chùng bước gì không? Nếu mà như theo em thì em cảm thấy cũng bình thường. Tại em làm nhân viên kinh doanh thì em cũng chạy nhông ngoài đường, cho nên là cái cự ly đó thì em không có e ngại gì hết. Em có thấy e ngại gì về khoảng cách không? Dạ cũng không. Thiệt bụng nha. Dạ thì anh nói là có thể là lên đây được thì đâu có gì nữa đâu. Rồi, thế vậy thì bây giờ nãy giờ chia sẻ cũng nhiều rồi. Bây giờ chị cho đo cái cảm xúc nha. Chứ hồi nãy giờ là phải chưa có cái sự, đây là chưa có bây giờ mà nắm tay một người đàn ông luôn á. Bây giờ giả sử hai mình là đang yêu nhau rồi nè, quen biết nhau rồi nè. Đó, ảnh chạy lên nhà mình, ảnh thăm mình nè. Chạy xa đường xa xôi lên tới nơi bị trúng gió, bị đau đầu quá nè. Đó, giờ người phụ nữ đảm đang bây giờ thử nè. Bên nãy ảnh qua đây rồi ha. Bây giờ em đứng qua bên đây. Bây giờ em đứng sau lưng ảnh, ví dụ em massage thư giãn đầu óc cho ảnh coi. Thử tay nghề người phụ nữ có làm được không nè. Rồi, mời em. Qua đó mình cũng cảm nhận coi là giống như nãy em nói cái mùi nhớ không? Dạ. Đó, mình cũng cảm nhận thử cái mùi coi, cái luồng điện coi có hợp gu với mình không, cái đó quan trọng lắm. Rồi, mời em bây giờ dựa vô thư giãn đi nè. Coi như đang đau đầu nha, đang mệt nha. Rồi, làm đi em gái. Tôi đau đầu thiệt nên không ai làm cho tôi nè. Đó, bỏ chút tình cảm xúc vô nha, coi nó ổn không. Rồi tính ra cũng ổn mà vậy. Ổn không? Dạ ổn. Phê không? Phê hả? Ngon. Mệt nha, bóp bắp vai, bóp cổ rồi xíu coi nào. Rồi thôi bóp vai chừng bóp cổ. Cổ là vuốt cái vuốt cổ vậy ha, nghe bóp cổ em sợ. Bắt bẻ và vai nữa. Được không? Dạ được hả chị không? Trời, sao chị biết được hay không là do em chứ. Dạ. Sao chị biết được? Mình dùng cái lòng bàn tay là mình chà cái cổ rồi các em. Đó, thường vuốt cái thái dương xuống nè. Đó, làm đi, trời ơi. Đừng có hồi ngủ luôn đây là mệt lắm. Được không? Dạ được. Rồi, được rồi, cảm ơn em gái. Từ chỗ nha. Cảm xúc của em như thế nào? Thì cũng cảm xúc cũng hơi lân khó tả này kia chị. Dạ. Hãy giữ cảm nhận đó của mình. Em cảm xúc như thế nào? Em cũng vậy luôn. Cũng vậy luôn ha. Rồi thôi bây giờ suy nghĩ thật kỹ, quyền là của các bạn nha. Bây giờ là cái khoảnh khắc quan trọng, khoảnh khắc quyết định là chúng ta có quyết định chọn nhau hay không. Giống như chị Tường nói, hoặc các bạn cũng đã theo dõi chương trình này rồi. Thì ở đây là có những cái nút bấm ha của cái app Speakable. Ở đây là có cái nút có cái hình trái tim nè. Nếu như chúng ta đồng ý hẹn hò thì chúng ta bấm mạnh vào. Nếu mà chúng ta không đồng ý hẹn hò, chúng ta có quyền lấy tay ra ha. Cái công việc của chị Tường là làm mai mối. Tường đã nói hết, gợi hết, tạo điều kiện cho các bạn hiểu nhau. Nhưng mà lựa chọn là quyền nha, không đủ thừa. Mình đã bấm nút thì mình phải chịu trách nhiệm với cái nút bấm đó. Quan tâm, chăm sóc, tìm hiểu nhau để có thể tiến tới hôn nhân. Còn nếu cảm thấy chương trình hôm nay chị Tường giới thiệu người này mình chưa phù hợp, nãy giờ mình không có cảm xúc, chưa có điện, mình có quyền bỏ, không bấm. Đó là quyền của mình, được chưa? Rồi, đặt tay vào nút bấm đi các bạn. Thì đây nè, nãy giờ tôi nói không nghe hả trời. Sau 3 tiếng đếm của chị Tường, đồng ý thì bấm mạnh, không đồng ý có quyền lấy tay ra nhé. Rồi, mời các bạn nhắm mắt lại. Hãy suy nghĩ thật kỹ, cảm nhận thật kỹ về những gì chúng ta đã chia sẻ từ nãy đến giờ. Những cảm xúc, những sự va chạm, những cái yêu cầu của đối phương, những cái yêu cầu của bản thân mình. Coi nó có tương ứng phù hợp hay không nhé. 1 2 3. Wow, thật là tuyệt vời. Như vậy là đèn cả hai đã cùng sáng. Vậy là các bạn đã quyết định hẹn hò với nhau. Chúc mừng hai bạn nha. Rồi bây giờ thì mời Danh qua bên đây đứng với Phương nha.
Này đổi rồi ha, không còn khung trái tim nữa ha, này khung màn hình. Rồi bây giờ thì nắm tay nhau đi hai bạn. Dạ. Ủa này không có quà cáp gì nữa hết trơn hả? Không có quà gì hết đúng không? Rồi nắm tay nhau nha. Đây là bây giờ là có bác trai ở dưới luôn nè. Giờ chị thay bây giờ mình đây là bạn gái này lần đầu tiên chưa có là quen biết ai luôn. Thì chị muốn em á là xin bác trai bắt đầu hôm nay cho mình cái điều kiện để mình tới lui thăm hỏi để mà mình làm tìm hiểu được không? Rồi mời em. Dạ, con cũng xin bác là cho con tìm hiểu bạn Phương. Dạ. Rồi con ví dụ như hứa rồi cũng thí dụ như tìm hiểu mà hai đứa con mà hợp nhau thì hai đứa con sẽ tiến tới hôn nhân. Dạ. Còn cảm ơn bác. Rồi đứng đến xích vô chị Tường chút xíu. Rồi cảm ơn hai bạn rất là nhiều nha. Kính thưa quý vị, hôm nay rất là vui vì một cái cặp đôi mà Tường nghĩ là đến tuổi cặp kê rồi và họ đã quyết định hẹn hò với nhau sau 30 phút tìm hiểu tại chương trình. Tường cảm thấy rất là hạnh phúc. Hy vọng rằng là quý vị khán giả đang theo dõi chương trình cũng cảm nhận được điều này. Và đối với cặp đôi thành công thì chương trình sẽ dành tặng cho hai bạn một phần quà nhỏ, đó là gói Ruby của ứng dụng hẹn hò Speed Couple vừa ra mắt của nhà MCV với những tính năng nâng niu tình yêu giúp cho cặp đôi hiểu và yêu nhau nhiều hơn. Giữa hai cái truyền thống với hiện đại của mình. Bạn trai cũng được ngon được á. Được, mà em coi bạn gái làm sao nha. Chào chào chú. Bạn gái cao mấy sao mấy? 6 hay nặng nhiêu? 45. Hơi gầy xíu con. Dạ không sao, nuôi mập dễ lắm. Bạn trai nuôi đúng không? Bạn trai cũng hơi bê bối chút xíu, còn sợ không? Cái đó mình tập từ từ được. Ảnh hơi bị cận. Không, em thích. Thích gì? Em tên là Phạm Trường Nhân. Em sinh năm 1989, năm nay em 28 tuổi và em đến từ thành phố Hồ Chí Minh. Nghề nghiệp? Dạ, em làm bên một công ty quảng cáo ạ. Rồi, mời bạn nữ giới thiệu. Dạ, em chào chị Cát Tường, con chào chú Quyền Linh, chào tất cả quý vị khán giả, chào nam bên kia. Em là Trần Thị Kim Ngân, năm nay em 24 tuổi, quê gốc thì ở Huế chị, và đang làm việc ở thành phố Hồ Chí Minh. Em làm công việc gì? Dạ là một giáo viên mầm non. Sao không thấy nói giọng Huế? Tại do em nói chuyện với người Nam á, môi trường công việc em tiếp xúc em nói chuyện tiếng Nam quen rồi. Bây giờ chú muốn nói con nói tiếng Huế đó con. Con có mấy mối tình rồi? Dạ 1. Lâu chưa con? Dạ gần 3 năm. Rồi đang chia tay? Tại do không hợp nhau thôi chị. Kỳ vậy, bên kia nói tiếng miền Nam thì cô trả lời tiếng Huế, xong tôi hỏi tiếng Huế cô trả lời tiếng Nam. Tại do em quen rồi. Vì sao mình quen 3 năm vì sao lại chia tay em? Không, ý là em quen có mấy tháng thôi nhưng mà chia tay cách đây 3 năm. Một mối tình một duy nhất hả? Dạ. Là lúc ở ngoài Huế là vô đây rồi? Dạ đúng rồi, ở ngoài kia. Ở ngoài kia. Vậy là coi như chưa có sâu đậm gì hết. Rồi. Thôi bỏ qua luôn. Bạn trai bao nhiêu mối tình rồi em? Chỉ là 1 ạ. 1 luôn? Rồi chia tay bao lâu rồi? Dạ được 4-5 năm rồi ạ. Bạn gái thì sao? Em rất là xinh xắn duyên dáng, tại sao 2 năm vừa qua mình vẫn ở một mình, chưa tìm được ai? Tại do là một giáo viên mầm non á chị, cho nên tính chất công việc cũng gọi là hơi bận rộn. Cái thời gian gần đây em cũng đang học liên thông lên đại học á, cho nên cũng không có nhiều thời gian, cũng không có tiếp xúc được nhiều người. Thời gian rảnh rỗi thì em làm gì? Em ở nhà em xem phim rồi em ngủ thôi. Vậy hả? Điểm mạnh điểm yếu của em là gì? Điểm mạnh của em thì em rất là thích nấu ăn, chăm lo cho gia đình. Điểm yếu thì em nghĩ là một giáo viên mầm non nhưng mà em hát không hay, vẽ không đẹp, múa cũng không được luôn. Trời đất ơi. Thêm một điểm yếu nữa là em sống khá là nội tâm. Rồi, bạn trai điểm mạnh điểm yếu của em là gì? Dạ, em nghĩ điểm mạnh của em là cũng dễ hòa đồng. Chơi những môn thể thao em chơi đủ hết, nhưng mà em chơi nhiều nhất là đá banh với lại tập võ thôi anh. Còn điểm yếu? Thiếu quyết đoán trong một vấn đề nào đó, giống như em phải suy nghĩ rất là nhiều. Có biệt tài ca hát nhảy múa gì không? Em ca cũng được nhưng chủ yếu là để tra tấn thôi. Đâu giờ tra tấn thưa coi. Thì thôi em xin phép được tra tấn tất cả mọi người ở đây ạ. Nào. Dạ. Mùa xuân vừa đến, hoa về trên những bàn tay, và em vừa đến thay màu áo mới vì anh. Nguyện cho ngày tháng em đêm sâu những sớm mai, những nhọc nhằn chớm quen vẫn trong ngần mắt em đang chờ đợi anh. Ok, cũng được. Hay mà, ca tấn đâu, này là khiêm nhường rồi. Em cảm nhận giọng hát của anh như thế nào em? Hay lắm chị. Hay hả? Dạ. Con hát thử chú nghe chút xíu con. Chú Linh muốn con hát kìa. Con hát một đoạn thôi nha chú. Dạ. Hát đoạn mấy đoạn, hát con nửa đoạn cũng được. Dạ. Nhé anh, yêu em mãi luôn nhé anh.
Yêu em mãi luôn trong đời, mối tình ta mãi lâu dài. Và em sẽ là tia nắng ấm luôn bên em, cơn gió mát luôn hiền hòa. Ta cùng nhau mãi bước chung đôi trên lối về. Rồi, hát vậy là được rồi. Hai người về hát, hai người nghe được rồi đó. Rồi, bây giờ mình muốn tìm một người bạn trai như thế nào? Em đơn giản lắm, cao trên 1m7. Đơn giản trên 1m7. Chi dữ vậy? Tại em cao 1m6 rồi, em đi giày lên nữa chắc cũng 1m65. Bên kia cao nhiêu? Dạ, 1m73 ạ. Được. Thở phào nhẹ nhõm. Dạ. Tiếp. Em chỉ cần một người gọi là chăm lo cho gia đình, không có ăn chơi á chị. Dạ, không hút thuốc. Nhậu thì nhậu được nhưng mà mình biết điểm dần. Dạ, hút thuốc thì em không hút à. Nhậu thì có à. Nhưng mà em nhậu thì đến ngưỡng em ngưng chứ em không nhậu nữa. Ngưỡng em là bao nhiêu? Dạ, vui thì 5 lon. Buồn là 5 kép. Dạ đâu đến nổi ạ. Rồi. Em rất là thích con trai mặc đồ ti. Áo sơ mi có, nhưng quần jean thì sao? Thì đang trẻ thì mặc chị cũng được chú, từ từ mốt mình lớn rồi mình thay đổi phong cách. Có cái gì em không thích ở người bạn trai không? Gia trưởng với là ở dơ. Có ở dơ không? Chắc có. Chắc có. Hả? Ủa ở dơ mà chắc có là làm sao? Mấy ngày mới tắm lần? Ngày tắm 2 lần. Một ngày tắm 2 lần. Trời ơi. 2 ngày tắm 1 lần. Rồi quần áo rồi bao lâu mới giặt? Dạ thì em thấy nhiều làm giặt à. Ngày đánh răng mấy lần? 2 lần. Vậy cũng được. Thì có cái gì mà dơ? Dạ lâu quên thiệt lần. Lâu quên thiệt lần. Có khi 1 tháng có 1 lần à? Dạ không đến nổi. Trời ơi, mặt mày sáng sủa đẹp trai vậy mà tự nhiên thích mà không có sạch lắm là làm sao? Đâu, trời? ta nói vậy thôi chứ. Dạ. Đâu đến nổi. Đợi chút, họ có gia trưởng không? Dạ không ạ. Còn gì nữa không? Còn cái thích gì bạn trai nữa không? Dạ em thích tự lập chị. Làm dâu được không? Dạ được. Được phải không? Em thấy làm dâu là bình thường à. Bình thường. Dạ. Rồi, dễ quá. Nghe hết rõ chưa? Dạ rõ ạ. Bao lâu thì em tiến tới hôn nhân được? Dạ em chỉ tính là 2 năm được. 2 năm nữa. Bạn thích người phụ nữ dạng hiện đại hay là truyền thống? Lai giữa hai cái truyền thống với hiện đại cũng được. Bạn trai cũng được à, ngon à, được á. Được, mà em cũng sáng coi sủa bạn đẹp trai gái à. sao nha. Dạ em chào chú. Bạn gái cao mét mấy, 6 mấy? 6 6 hay nặng nhiêu? 45. Hơi gầy chút xíu con. Dạ không sao, nuôi mập dễ lắm. Bạn trai nuôi đúng không? Bạn trai cũng hơi bê bối chút xíu, con sợ không? Cái đó mình tập từ từ được. Ảnh hơi bị cận. Không, em thích. Thích gì? Thích con trai đeo kính cận đó chị. Ủa vậy hả? Là gì hả? Hay quá thế ta. Ủa sao kỳ vậy? Dạ nhìn nó tri thức, nói chung lịch sự con nhìn cũng thích. Lúc hôn nhau hơi khó đó em. Dạ sao chị tháo kiến ra được ạ? Tháo kiến đâu thấy đường. Dạ không đâu thấy đường ở nhắm mắt mà. Kinh nghiệm quá. Kinh nghiệm quá đúng không? Dạ. Rồi thôi thấy được rồi. Được rồi, cặp này ổn mà. Hôm nay mình có đi với người thân không em? Dạ em đi với em trai của em. Em trai, em ruột hả? Dạ. Rồi đâu cho chị gặp em trai. Em thấy anh rể tương lai thế nào? Dạ em thấy nhìn bề ngoài thì rất là ok. Bề Tính trong thì cũng vui vẻ. Nói chung là hai người cũng khá hợp. Em thì em không có đặt nặng cái điều gì, chỉ quan trọng là hai người có vui vẻ với nhau hay là đến được với nhau không. Anh trai nói vài câu gì với em rể tương lai đi em. Thì bữa nào mình ra cà phê hay là gì nữa mình nói chuyện nhiều hơn. Nhậu đi, cà phê gì? Dạ không phải nhậu thì để nói nhỏ à. Nói chung là khi nào đá bóng giao hữu anh em có thể đá với nhau. Em thấy anh chị này là thích ứng với nhau được bao nhiêu %? Em nghĩ chắc cũng được 90%. 90? Trời em sang quá, em cho số rộng quá vậy. Là tiến tới luôn 90% còn cái gì nữa. Rồi nhà trai hôm nay em đi với ai? Dạ em đi với mẹ em, vợ và mấy người bạn của mẹ em và 2 người bạn thân của em ạ. Rồi Lực dạ. lượng đông đảo quá ha. Dạ Đông quá. Một tràng pháo tay cho nhà trai nha. Dạ chào cô. Chào cô. Xin chào hai MC Quyền Linh và Cát Tường và cùng các khán giả trong trường quay. Còn riêng về bé thì rất là dễ thương. Khi mà mình muốn hiểu về một con người thì cần phải có thời gian, nhưng mà cái nhìn ban đầu thì theo tôi thấy được. Thành ra mẹ đồng ý. Đúng rồi. Con em chào bác. Mợ có ý kiến gì không mợ? Khi thấy bé này bước ra là mình rất là thích. Dạ. Theo mình thấy thì hai đứa cũng hợp được khoảng 90%. Trời ơi sang quá, 90%. Cảm ơn. Được đó con, tiến tới luôn nha. Rồi vô luôn.
Mợ rất thích, nhìn con bé này mợ thích lắm. Vợ thích lắm rồi đó. Bây giờ mình kéo màn lên cho hai trẻ gặp mặt. Bên nào cũng cho 90% hết trơn rồi nha. Đẹp đôi. Không gian này là của hai bạn. Anh có món quà muốn gửi tặng em. Dạ anh cảm ơn. Em đi làm ở đây em có gặp những khó khăn nào không? Dạ lúc đầu thì mình có một tí khó khăn về giọng nói thôi, chứ còn bình thường thì em cũng là một người quen sống tự lập rồi, cho nên em thấy cũng bình thường. Dạ. Hồi nãy anh nghe không rõ là em ở đâu nữa. Ở Tân Phú anh. Anh đi làm ở Tân Phú. Vậy hả? Em Anh làm đường nào? Chỗ Lê Cao Lãng á. Em ở Vườn Lài, đi qua có 1 tiếng. Ở Vườn Lài hả? Dạ. Thì quá gần. Tiền quá ha. Tính chuyện hẹn hò đi. Dạ, cái này thì đúng mà. gặp em cái anh khớp luôn. Nếu mà lấy nhau thì ai thích con trai thích con gái vừa bày tỏ quan điểm luôn đi. Con thích con gái. Con nói với con nói với con. Chú ngoài vùng cấm địa. Em thấy con gái, tại vì em dạy mầm non á, cho nên mấy bé điệu lắm. Em cũng thích gọi là mua đồ đẹp cho mấy đứa điệu lắm. Anh thì gái hay trai thì đều được. Ủa anh là con một hay sao? Không, anh còn một người em trai nữa, nhưng mà hiện nay đang đi du học nên không có lên đây. Dạ. Em là con một. Dạ không. Quên. Có em trai mà. Con mới đó quên nghe em ngồi dưới rồi hả? Con một mà một nhóm á. Nãy giờ họ nói chuyện với nhớ cô đó tên gì không? Cô đó tên gì? Tên gì anh? Dạ rung quá quên. Trời ơi. Hỏi đi. Hỏi em tên gì? Nói chứ em cũng không biết anh tên gì luôn. Không, anh tên Sao là... nói trễ quá vậy? Để chừng nào xong về hắn nói. Dạ, anh tên đủ là Phạm Truyền Nhân. Em là Ngân, Ngân. Kim Ngân. Vàng bạc á. Dạ. Các bạn nãy giờ nói chuyện cũng nhiều rồi. Mình nhắm mắt lại, mình cảm nhận xem nãy giờ mình nói gì, rồi cái đối phương của mình như thế nào, rồi một câu nào đó thật là lãng mạn dành cho nhau. Anh thì khi mà gặp em thì nói chung là chữ nó trong đầu nó năm bài hết trơn rồi. Nhưng mà hy vọng là anh sẽ có được một cơ hội được tìm hiểu em nhiều hơn. Em không biết nói gì hết. Rồi em sẽ nói bằng nút bấm. Hết thời gian. Chúng tôi là chiếc cầu nối để các bạn có thể tiến xa hơn trên con đường hạnh phúc. Chính vì thế nên quyền quyết định chúng tôi không xen vào. Chuyện là do trái tim của các bạn, xem có cùng chung nhịp đập hay không. Nào, chuẩn bị. Chúng ta sẽ quyết định sau 3 tiếng đếm. 1 2 3. Hết thời gian. Tốt. Trời ơi, muốn xỉu luôn rồi. Rung quá hai em. Dạ. Bạn trai hồi hộp lắm. Bạn nam rất hồi hộp. Mà phải chín chắn chút xíu nữa chàng trai nha. Nào, nắm tay nhau. Người ta đưa tay rồi mà bạn còn chần chờ đúng nữa. quá. Anh hiền quá. Anh hiền quá. Hôn nhau một cái. Nãy em có sợ bạn gái không bấm nút không? Dạ cũng có à. Cũng có à.